Không phải cô luôn thèm khát cơ thể của tôi sao? Vậy thì hôm nay tôi sẽ thỏa mãn cô nhé, cục cưng à. Láo xược, cậu dám cởi quần áo của bà đây sao? Lý Thanh, đại tiểu thư tập đoàn Lý Thị. Hôm nay cậu muốn lên đường kiểu gì đây? Cô là đồ đàn bà thúi. Lại còn bà đây nữa chứ. Cô giả vờ thanh cao đến nghiện rồi à? Cậu, có phải cô đã quên hay là người chú thuốc rồi đúng không? Chẳng lẽ mình xuyên không rồi sao? Mình nhất định phải lấy lại quyền thừa kế của mẹ. Phải khiến cậu ta cưới mình. Lý Thanh, thích chơi thuốc sao? Không phải. Vậy thì cô hãy uống thử. Thuốc do cô bỏ vào đi. Sau đó thì cơ thể này là của bà đây rồi. Cút. Toan rồi. Thuốc bắt đầu có tác dụng rồi. Không thể quan tâm nhiều như vậy nữa. Tiểu yêu tinh em đó. Hoàng tổng đáng ghét quá đi. Hoàng tổng, tập đoàn đầu tư xây dựng Hắc Long. Ai mà lại phóng túng như vậy chứ? Đây không phải là chị gái của Lý Ngọc sao? Trắng thật đó. Lý Ngọc, nhị tiểu thư Lý gia của tập đoàn Lý Thị. Alo, Hoàng tổng. Lý Ngọc à, chị của cô đúng là một cô gái hư hỏng đó nha. Nếu như có thể ngủ với cô ta một lần. Nếu như Hoàng tổng có hứng thú, hay là hôm khác tôi đưa đến cho anh nhé. Nếu như đưa chị gái của cô đến đây, dự án 500 triệu ở ngoại ô phía đông, tôi sẽ giao cho cô làm. Hoàng tổng à, anh nhớ phải giữ lời đó nhé. Hôm khác tôi đưa đến cho anh nhé. Lý Thanh nhà, cô xong đời rồi. Cô đợi đó cho tôi. Hợp đồng hôn nhân. Bác Tài, chạy đi. Mùi gì vậy? Hoàng tổng à, tôi đã đưa đến khách sạn cho anh rồi. Thỏa thích tận hưởng đi ạ. Đúng là một người đẹp mà. Được ngủ với cô một lần, có đi đời cũng đáng. Cô làm gì đó? Mắt của tôi. Pocket Cine. Để tôi đoán thử. Ai đã xúi giục anh làm như vậy? Chẳng lẽ là Lý Ngọc sao? Đúng vậy. Cô ta nói chỉ cần tôi đưa cái hạng mục vùng ngoại ô phía đông cho cô ta thì cô ta sẽ tặng cho tôi một người đẹp tuyệt thế. Không cần mạng nữa sao? Dám động đến người phụ nữ của tôi. Gọi điện thoại cho cô ta. Vâng ạ. Lý Ngọc, tôi cho cô 10 phút. Nhanh chóng đến khách sạn, nếu không thì đừng nói là không giao dự án ngoại ô phía đông cho cô thôi, mà toàn bộ Lý gia các cô sẽ xong đời cả đó. Gọi xong rồi ạ. Tốt. Những chuyện anh vừa làm với tôi, hãy làm lại hết toàn bộ với Lý Ngọc. Nhớ kỹ, nhất định phải quay phim lại nhé. Con đàn bà thúi cô, dám hại tôi. Hoàng tổng à, cầu xin anh đó Hoàng tổng. Van xin anh tha cho tôi đi mà. Tha cho cô sao? Hôm nay tôi sẽ cho cô nếm thử thế nào là lái xe lửa. Lái xe lửa sao? Lái xe lửa gì cơ? Các anh em, lên. Có gì thì nói thẳng đi. Cửu gia à, 10 phút trước, Thẩm phu nhân đã chuyển vào tài khoản ngân hàng của Lôi thiếu gia một số tiền khổng lồ. Chấn thương chân của anh vẫn khá là nghiêm trọng đó. Điều trị hôm nay coi như là xong rồi. Vậy thì tôi đi trước nhé. Đợi đã. Cô cầm tấm thẻ này đi mua vài bộ quần áo tử tế. Đừng để mọi người nghĩ Thẩm gia tôi keo kiệt với vợ của mình. Pocket Cine. Vậy thì cái này coi như đây là tiền công vất vả của tôi nhé. Cảm ơn nhé. Mấy ngày nay Thẩm phu nhân luôn ở cùng một chỗ với Lôi thiếu gia. Rất nhiều người thấy hai người họ ra vào cùng nhau.
Thẩm Quốc Hưng, anh đang làm gì vậy? Chân của tôi không cần cô chữa nữa. Sao vậy? Cái đầu này của anh có vấn đề rồi sao? Phu nhân à, là Lôi thiếu gia. Chuyện Cửu gia à, tôi thực sự không có bao nuôi người đàn ông đó. Tôi chỉ có một người đàn ông là anh thôi. Cửu gia à, anh sẽ thực sự nỡ lòng để tôi đi sao? Sao Kim đồng hành cùng mặt trăng? Mặt trời nuốt chửng sao Mão. Xem ra sắp có chuyện lớn xảy ra rồi. Não cô cũng bị hỏng rồi à? Mới sáng sớm tinh mơ, là ai vậy? Phu nhân à, cô tỉnh rồi. Cửu gia đã nói, quần áo của cô đại diện cho bộ mặt Thẩm gia. Không thể mặc đồ rẻ tiền mà để người ta xem thường được. Đây là những mẫu mới đặc riêng, được lựa chọn cẩn thận cho cô. Phu nhân à, cô hãy thử xem có vừa người hay không. Lý tiểu thư, lại gặp nhau rồi. Không ngờ Lý tiểu thư cũng có hứng thú với bất động sản. Lôi Minh, thiếu chủ Lôi thị, tinh thông và am hiểu về cổ vật. Một cuộc đấu giá náo nhiệt như vậy, sao tôi có thể bỏ lỡ được chứ? Gà rừng cắm thêm lông phượng hoàng, mà còn thật sự coi mình là phượng hoàng sao? Thẩm Vân, em gái của Thẩm Minh Khánh. Sao vậy? Cô có đủ tư cách tham gia cuộc đấu giá cỡ này sao? Đây không phải là thiết kế cao cấp mới nhất của Kevin sao? Sao lại ở chỗ của cô vậy? Cô ta sao? Chắc chắn là đã được đại gia bao nuôi rồi. Cô muốn được bao nuôi không? Tôi giới thiệu cho cô nhé. Cô, Tiểu Vân à, đừng nói nữa. Chúng ta đừng làm hỏng việc tốt của người ta chứ. Tôi và cô Lý chỉ là đang bàn chuyện làm ăn thôi. Hai người các cô đừng nghĩ nhiều nữa. Hơn nữa chúng tôi đang bàn là chuyện kinh doanh lớn của Vịnh An Thủy đó. Kinh doanh sao? Chắc là cô đang mượn danh tiếng của Lý gia để đi lừa đảo chứ gì. Chị ơi, chị mới từ dưới quê lên, làm sao chị có thể hiểu những thứ này được? Nếu mà ba biết được chị ở bên ngoài nói mấy lời nhảm nhí này thì sẽ tức giận lắm đó. Lôi thiếu gia à, người phụ nữ này quá khứ tình cảm rất phức tạp, anh cẩn thận kẻo bị lừa đó. Tôi không hiểu việc kinh doanh, không giống như em gái đây. Tôi ở khách sạn bắt gặp cô đang bàn chuyện làm ăn với Hoàng tổng. Miệt mài quên ăn quên ngủ luôn mà. Tôi còn phải học hỏi từ cô nhiều lắm đó. Cô đang nói nhảm cái gì đó? Chị Ngọc, sao có thể đi cùng với đồ biến thái đó được chứ? Bớt vu khống người khác đi, đúng không, em gái? Được rồi, cô đó, cô chỉ là một con thúi leo lên giường của một người tàn tật mà thôi. Người chú tàn tật của tôi không thể thỏa mãn cô, nên cô ra ngoài quyến rũ người khác. Tiểu Vân à, cô đừng tức giận mà. Có thể là chị gái quá thiếu tiền rồi. Cho nên là thiếu tiền sao? Thiếu tiền nên phải đi bán thân sao? Lý tiểu thư à, Lôi thiếu gia chơi chán cô rồi. Tôi sẽ giới thiệu thêm cho cô nhị thiếu gia của Trương gia. Nhị thiếu gia hơn 50 tuổi rồi, hào hoa phong nhã, rất hợp với cô đó. Xuất sắc như vậy sao? Vậy thì cô giữ riêng cho mình dùng đi. Cảm ơn cô. Tiểu Vân, tôi là người vợ được cưới hỏi đàng hoàng của Cửu gia, cũng là bậc cha chú của cô. Tôi cần phải thay anh ấy dạy cho mấy đứa nhóc nhỏ chi thứ không biết cách ăn nói các cô một bài học. Còn có, đừng để cái lũ không ra gì như các cô hủy hoại danh tiếng của Thẩm gia. Mặt tôi, mặt của tôi đây thành thạo một số kỹ năng y khoa. Xem ra một vài bộ phận giả của Thẩm tiểu thư đây cũng sắp phải sửa lại rồi đó. Vậy nên tôi đã tặng thêm cho cô một phần quà lớn miễn phí. Háo hức mong chờ lần gặp nhau kế tiếp của chúng ta đó. Người đâu rồi? Mau đến đây đi. Đứng đực ở đó làm gì? Mau lên đi. Thưa Thẩm phu nhân, xin cô sắp xếp ạ. Tôi có chút mệt rồi. Giải quyết hai người họ đi. Buông ra, buông tôi ra. Tôi là người vợ được cưới hỏi đàng hoàng của Cửu gia, cũng là bậc cha chú của cô. Tôi cần phải thay anh ấy dạy cho mấy đứa nhóc nhỏ chi thứ không biết cách ăn nói các cô một bài học. Còn nữa, đừng để cái lũ không ra gì như các cô hủy hoại danh tiếng của Thẩm gia. Ở những nơi tôi không nhìn thấy cũng rất bảo vệ tôi đó chứ. Thẩm Vũ,
Sau này không cần xuất hiện ở Bắc Kinh nữa. Khoan đã. Để tôi xem ai dám động vào em gái tôi. Em gái à? Em ổn chứ? Anh. Mặt của em. Ưu tiên việc gấp trước đã. Mau đưa cô ấy đến bệnh viện đi. Đúng rồi. Thẩm Minh Khánh. Tôi cho anh đi rồi sao? Lý Thanh. Tôi biết là cô thích tôi. Vì yêu sinh hận. Nhưng tôi nói cho cô biết tôi chỉ thích Ngọc Ngọc thôi. Một người đàn bà độc ác như cô, tôi thậm chí chỉ nhìn một cái thôi cũng không thèm nhìn. Còn muốn bước chân vào Thẩm gia chúng tôi nữa chứ. Tôi khinh. Hóa ra cái cô Lý Thanh này muốn làm người thứ ba. Kết quả không thành. Chú ý lời nói của cậu đi. Mặt của em đều trách anh. Mặt em đau quá đều tại vì anh đã thích Ngọc Ngọc. Chính vì thế mà mới hại em như vậy. Hóa ra là em gái đã cướp bạn trai của chị gái sao? Nhìn cô ta yếu đuối như vậy, không ngờ lại thâm hiểm như vậy. Hôm nay tôi chỉ là đến tham gia đấu giá thôi. Ba người các cô, đừng lãng phí thời gian của tôi nữa. Mau cút đi. Chúng ta đi. Pocket Simmy. Con đàn bà thúi Lý Thanh đó chính là vì có Cửu gia chống lưng nên cô ta mới dám bắt nạt Tiểu Vân như vậy. Cái tên tàn tật đó chẳng qua chỉ là do may mắn được sinh ra ở nhà chính. Vừa rồi các vệ sĩ của Cửu gia đều ở đó. Nói như vậy chắc chắn anh ta cũng ở đó. Chúng ta đến buổi đấu giá làm gì? Em nghe ý tứ của Lý Thanh. Anh ta cũng đến để tranh Vịnh An Thủy. Giống với mục tiêu của anh sao? Coi như cũng có mắt nhìn đó. Vịnh An Thủy được định giá 200 tỷ. Cái này cũng quá đắt rồi đi. Nhưng em nghĩ nếu như có thể tranh về được, lợi nhuận chắc chắn sẽ tăng gấp đôi. Anh Minh Khánh, buổi đấu giá sắp bắt đầu rồi. Anh ơi, đừng quan tâm em. Nhanh đến buổi đấu giá tranh mảnh đất đó về đi. Em muốn chà đạp con đàn bà Lý Thanh và cả Thẩm Quốc Hưng dưới chân của mình. Sao lần này lại để vị hôn phu cũ của mình đi một cách dễ dàng như vậy nhỉ? Buổi đấu giá mới là khởi đầu của kịch hay cơ? Sao Kim đi cùng mặt trăng, còn mặt trời thì nuốt chửng sao Mão? Sắp có một chuyện lớn xảy ra đó. Hiện tượng thiên văn này, ngọn hải đăng phía đông này, vài ngày nữa sẽ có động đất. Cô đùa tôi à? Đó là Vịnh An Thủy. Vài ngày nữa sẽ được bán đấu giá. Hơn nữa đã tiến hành khảo sát địa chất rồi. Không có vấn đề gì đâu. Đấu giá sao? Cửu gia à, anh có muốn đi xem với tôi không? Các vị khách quý, hôm nay chúng tôi sẽ đấu giá Vịnh Kinh Dương, lô đất số 3 2022. Giá khởi điểm là 20 triệu, 30 triệu, 50 triệu, 100 triệu. Chị gái từ dưới quê mới lên, không có kiến thức gì. Cửu gia, à sao anh không dạy chị ta một chút đi? Cái loại đất như Vịnh Kinh Dương này, cái loại đất như thế này chỉ xứng dùng làm bãi rác thôi. Chị gái của em có mắt nhìn tốt đó chứ. Mảnh đất này còn không bằng chiếc nhẫn mà anh Minh Khánh đã mua nữa. 100 triệu, lần 3, giao dịch thành công. Sau đây là Vịnh An Thủy, lô đất số 5 8569. Giá khởi điểm 50 tỷ, 60 tỷ, 70 tỷ, 80 tỷ, 100 tỷ. Để xem khi nào Thẩm Quốc Hưng sẽ ra tay. 130 tỷ, 200 tỷ, 250 tỷ. Mức giá này cũng cao quá rồi đi. Đúng đó, không ngờ à, tài chính của Thẩm Minh Khánh lại mạnh như vậy. Thẩm Minh Khánh bây giờ to gan rồi nhỉ, còn dám tranh đồ với tôi nữa. Thẩm Cửu gia à, ở trong buổi đấu giá đương nhiên là phải so sánh dựa trên thực lực chứ. Chú nói coi có phải không? 260 tỷ, 270 tỷ, 280 tỷ, 300 tỷ. Thẩm Cửu gia, cháu xem chú lấy gì tranh với cháu đây? Tôi nói chứ Thẩm Minh Khánh, hay là cậu giữ lại một chút tiền cho em gái cậu phẫu thuật thẩm mỹ đi. 330 tỷ. Anh Minh Khánh nha, ngân sách của chúng ta chỉ có 100 tỷ thôi. Cái này cũng vượt quá rồi đó. Sao vậy em gái? Nếu như bình thường em tiêu ít tiền của Minh Khánh một chút, nói không chừng cái mảnh đất này biết đâu sẽ là của hai người rồi đó. Hai vị đã nhường rồi. Cô, anh Minh Khánh nha, em đại diện cho tập đoàn Lý Thị đầu tư vào anh 100 tỷ. Ngọc Ngọc à, 350 tỷ. Cửu gia à, con số này đã đến giới hạn của Thẩm Minh Khánh rồi, có thể dừng lại được rồi. 380 tỷ đồng. Cửu gia, anh làm cái gì vậy? Mảnh đất này là tôi mua về để tặng cho Thanh Thanh, quà mừng cưới đó.
Chọn chồng nha. Vẫn phải chọn người có chút năng lực. Nếu không thì sẽ bị làm khó dễ khắp nơi đó. Lý Thanh, cô câm miệng cho tôi. Tổng số tiền vốn lưu động của tập đoàn và số tiền huy động được tổng cộng chỉ có 350 tỷ. Mình tranh không nổi. 380 tỷ lần một. Toan rồi. Thẩm Minh Khánh không tranh nữa rồi. 380 tỷ lần một. Thanh nhà, tối nay chúng ta hãy đến nơi cao nhất của Vịnh An Thủy Khui Sâm Banh đi. Ăn mừng vui vẻ một chút. Chị Thanh đỉnh quá đi. Lớn lên xinh đẹp, năng lực cũng giỏi nữa. Mặt tôi. Mặt của tôi. Con đàn bà thúi. Hôm nay ông đây sẽ cho cô nếm thử xem thế nào là lái xe lửa. Các anh em, lên. Mấy người đừng có đắc ý quá. Em gái à, loại đàn ông tôi không cần. Mà em còn nhầm thứ rác rưởi này thành báu vật. Đợi đến khi cuộc đấu giá này kết thúc, cô vẫn nên đi tìm Hoàng tổng kia của cô để chơi đi. Ngọc à. Hoàng tổng gì cơ? 380 tỷ lần 2. 380 tỷ, 400 tỷ. Ngọc à, em làm cái gì vậy? Anh Minh Khánh à, anh cứ coi mảnh đất này làm nhân chứng cho tình yêu của chúng ta. Nói cho toàn bộ người của thành phố Toàn Hải biết. Cô, Lý Ngọc à, tại sao cái gì cô cũng muốn tranh với tôi hết vậy? Chị ơi, lần này tôi lại thắng tiếp rồi. Các vị à, cùng nâng ly chúc mừng nào. Thẩm tổng à, chúc mừng nhé. Sau này, hạng mục phát triển của Vịnh An Thủy đừng quên phần của anh em nhé. Vịnh An Thủy này sẽ là minh chứng cho tình yêu của tôi và Ngọc. Đến lúc chúng tôi tổ chức đám cưới, Hoàng tổng nhất định phải đến tham dự đó nhé. Chắc chắn rồi. Thẩm Quốc Hưng à, chú thấy rồi chứ? Tháp Sâm Banh này chỉ có người ra giá cao nhất của cuộc đấu giá mới có thể uống nó. Còn chú vẫn đưa người đàn bà hư hỏng mà tôi không thèm. Cút về nhà đi. Trong bữa tiệc của tôi không nên có người đàn bà hư hỏng này. Đúng đó, không có con đàn bà hư hỏng. Tôi khuyên mấy người không nên vui mừng sớm như vậy. Kịch hay vẫn còn ở phía sau đó. Đợi đến khi anh Minh Khánh của tôi khai phá Vịnh An Thủy rồi, chúng ta sẽ trở thành những người ưu tú nhất của toàn thành phố. Ngọc à, đến lúc đó anh sẽ ở nơi cao nhất của Vịnh An Thủy, xây dựng khách sạn sang trọng nhất, tổ chức cho em một đám cưới long trọng nhất. Anh Minh Khánh à, anh tốt quá đi. Đúng rồi, đám cưới của chị gái vẫn chưa tổ chức. Hay là chị cầu xin tôi đi. Tôi sẽ bảo anh Minh Khánh của tôi làm bù cho chị một cái lễ ở Vịnh An Thủy nhé. Kẻ tiểu nhân này một khi đã được quyền được thế chính là cái thái độ như vậy. Lý Ngọc à, cô đã rút ra 100 tỷ từ tập đoàn Lý Thị, đổ ngược tiền vào nhà họ Thẩm làm của hồi môn. Cô nói xem nếu ba biết được chuyện này sẽ cảm thấy thế nào đây? Đợi đến khi Vịnh An Thủy phát triển rồi, số tiền này tôi sẽ trả lại cho Lý Thị gấp đôi. Người không có cổ phần như chị không cần phải lo lắng đâu. Chú Chính à, bữa tiệc chúc mừng của tôi sắp bắt đầu rồi. Thế nào? Có cần đợi tôi đuổi chú ra ngoài không? Mời nhé. Tôi nghĩ cậu sẽ sớm không còn tâm trạng để tổ chức tiệc chúc mừng rồi đó. Thẩm tổng ơi. Thẩm tổng ơi, không ổn rồi. Vịnh An Thủy xảy ra động đất rồi. Cậu nói gì cơ? Vịnh An Thủy sao có thể xảy ra động đất được chứ? Không thể nào. Là thật đó Thẩm tổng. Cũng đã lên tin tức rồi ạ. Hiện tại giá của mảnh đất này đang liên tục giảm. Các chuyên gia đều cho rằng khu đất này không thích hợp để khai phá. Vịnh An Thủy thực sự có động đất rồi. Mảnh đất 400 tỷ coi như tiêu tùng rồi. Thẩm Minh Khánh, mảnh đất Vịnh An Thủy có trị giá 400 tỷ, nhưng công ty của cậu thì nhiều nhất là 200 tỷ thôi. Bán đất công ty đi cũng không trả nổi. Thẩm tổng à, tôi muốn rút vốn của dự án lần trước. 2 tỷ cậu nợ tôi lần trước vẫn chưa trả đó. Cút đi, cút hết đi. Em gái à, sao nghe xong tin tức lại không đứng nổi thế này? Cút đi, không cần cô giả vờ tử tế. Đâu có giả vờ. Tất cả mọi chuyện ba đều nghe hết rồi. Con vậy mà lại dám động vào 100 tỷ tiền của công ty. Không đâu, nói chính xác là 200 tỷ cơ. Ở trong cuộc đấu giá Lý Ngọc đã nói rồi. Cái này nha,
là minh chứng cho tình yêu của cô ta và Thẩm Minh Khánh đó. Có phúc cùng hưởng, có họa cùng chia. Cô câm miệng đi. Ba à, không phải. Không phải như vậy đâu ba à. Mày là cái đồ ăn cháo đá bát. Tao sinh ra mày, nuôi mày bao nhiêu năm nay, mà mày lại làm như vậy sao? Tao đánh. Cút đi. Nhìn cái chân này của anh cũng không còn vấn đề gì nữa nhỉ? Tôi đã giúp cô chuyện lớn như vậy rồi, cô trả ơn tôi thế nào đây? Vậy thì anh nhắm mắt lại đi. Tôi sẽ đưa anh đi. Được rồi, anh có thể mở mắt ra rồi. Anh nhìn đi. Đây chính là Vịnh Kinh Dương mà tôi vừa mua đó. Bởi vì trận động đất đã làm lộ ra một mỏ vàng ngàn năm. Hiện tại giá trị ước tính là nghìn tỷ. Dù vậy người ta vẫn sợ động vào nơi đất tốt. Bây giờ tất cả là của anh rồi. Vậy là đây là cái lợi mà cô nói đến à? Vậy thì mảnh đất này cô cứ tự giữ lấy đi. Vậy thì tôi xuống dưới xem náo nhiệt đây. Đợi đã. Cô rất am hiểu về phong thủy và tử vi. Làm kinh doanh rất cần những thứ như này. Cứ coi như lấy cô ra làm lợi. Cửu gia à, tham vọng của anh quá lớn, lại xem tiền như rác. Tôi e là sợ là không thỏa mãn được khẩu vị của anh. Anh nhìn lên trời đi. Có nhiều ngôi sao và 28 chòm sao khác nhau. Chúng nó nhỏ thì có thể dự đoán vận may và xui xẻo của một người, còn lớn thì có thể dự báo sự thịnh suy của một vương triều. Tất cả các hiện tượng thiên văn cô đều thấy hết rồi sao? Cái đó thì không phải. Cũng giống như hiện tượng sao hỏa đứng ở vị trí tâm chòm sao kia, tôi cũng chưa từng nhìn thấy. Điều đó chứng tỏ rằng một cuộc đại loạn sắp xảy ra. Nhân sinh chưa từng gặp gỡ, lại như thể đã biết nhau từ lâu. Tham thương là chỉ sao tham và sao thương. Đáng tiếc chúng nó vĩnh viễn không thể gặp nhau. Tại sao? Bởi vì chúng nó vĩnh viễn không bao giờ xuất hiện trên cùng một bầu trời. Bởi vì chúng nó không bao giờ gặp được nhau. Sao tham và sao thương thật sự không thể gặp nhau lần nữa sao? Thanh, thực ra... Alo. Sao cơ? Tôi sẽ đến ngay. Cửu gia à, trận động đất vừa rồi đã làm lộ ra một ngôi mộ cổ ngàn năm. Tôi muốn đi xem thử. Lát nữa gặp lại nhé. Lý tiểu thư à, vô cùng cảm ơn cô vì đã hỗ trợ tài chính cho tập đoàn Lôi Thị trong hạng mục khảo cổ lần này. Có thể gặp được người thông thái giống như Lý tiểu thư đây là vinh dự của Lôi Minh tôi. Lôi thiếu gia quá khen rồi. Tôi chỉ là tương đối có hứng thú với lịch sử vương triều đại hạ mà thôi. Miếng ngọc bội này bắt nguồn từ vương triều đại hạ, cũng là do Lý tiểu thư mua về từ buổi đấu giá sao? Cái này là di vật của mẹ tôi. Xem ra Lý tiểu thư có tâm sự nhỉ. Miếng ngọc bội song ngư xinh đẹp như vậy mà ngài muốn tặng ta sao? Người thích thì cứ lấy đi. Lời của ta nói còn có thể giả sao? Lý tiểu thư, lần này tôi đã đầu tư vào một bộ phim cổ trang của vương triều đại hạ. Cô có hứng thú đi xem một chút không? Được. Lôi thiếu gia, Cửu gia ở bên trong, sợ là không tiện lắm. Tránh ra. Cửu gia à, thích thú quá nhỉ.
Cô làm cái gì vậy? Bộ không thấy tôi và Cửu Gia đang chỉnh sửa lại kịch bản sao? Mau cút ra khỏi đây cho tôi. Sao vậy Cửu Gia? Bây giờ còn mở rộng đến cả lĩnh vực giải trí nữa à? Tôi là nữ chính của bộ phim này. Cô là ai mà dám nói chuyện với Cửu Gia như vậy? Cửu Gia ơi là Cửu Gia, nữ chính mà anh chọn chất lượng thật đáng lo ngại đó. Cô Cửu Gia à, con đàn bà thúi này ở đâu ra vậy? Dám nói chuyện như vậy với tôi, người ta nghe không nổi nữa đâu. Vợ à, anh ngay cả đế giày cũng không để cô ta chạm vào. Đúng đó thưa phu nhân, tôi có mặt ở đây, tôi có thể làm chứng. Thẩm phu nhân, tôi xin lỗi, tôi có mắt như mù, tôi xin lỗi. Phu nhân, Cửu Gia, anh ấy không biết gì cả. Anh ấy chỉ muốn đến để kiểm tra tiến độ của đoàn phim. Kết quả không ngờ có người lại có tâm tư lệch lạc. Người đâu? Gọi đạo diễn đến đây cho Thẩm Cửu Gia. Loại phụ nữ này mà cũng xứng làm nữ chính sao? Cô nữ chính này là thanh mai trúc mã với hoàng đế đại hạ, người không được cưng chiều từ nhỏ. Cuối cùng nắm tay nhau trải qua những cuộc đấu đá khốc liệt và những biến cố liên tiếp trong triều đình, cuối cùng trở thành mẫu nghi thiên hạ. Thanh Thanh nhà, cô cảm thấy cái này có gì không đúng không? Trước tiên không nói đến vị vua võ đế này, cả đời không lấy vợ, nữ chính là một thần y, sao có thể vào cung làm hoàng hậu được chứ? Cái xuất thân này thật ra là đối với võ đế mà nói không phải là trở ngại. Bất cứ ai làm thầy thuốc nếu được triệu kiến, không phân biệt địa vị hay khoảng cách đều sẽ đến chữa. Mọi người đều biết, từ xưa đến nay Thái y viện đều đại diện cho những danh y hàng đầu của mỗi triều đại. Nhưng liệu những người phục vụ cho hoàng tộc ở Thái y viện họ có cúi xuống để khám chữa bệnh cho những người dân bình thường hay không? Sẽ không. Thậm chí có một vài phương thuốc bí mật chỉ được lưu truyền ở trong giới quý tộc, đặc biệt trong thời kỳ dịch bệnh. Vậy nên những người dân thường đó chỉ có thể dựa vào việc khám chữa bệnh của các thầy thuốc ở làng mà thôi, cũng không thể nhận được sự chữa trị hiệu quả hơn. Vậy nên tỷ lệ mất mạng của họ mới đặc biệt cao hơn tầng lớp quý tộc. Tôi nghĩ đây không phải là điều mà các thái y muốn, cũng không phải là điều nữ chính muốn. So với ở trong thâm cung làm hoàng hậu, một bậc mẫu nghi thiên hạ, tôi nghĩ có thể cô ấy càng muốn đi khắp nơi khám chữa bệnh cho mọi người hơn. Phu nhân à, cô nói đúng lắm. Mọi người đều biết hiện tại trên thị trường những bộ phim ngắn màn hình dọc mọc lên như nấm. Khán giả cũng muốn xem một thứ gì đó tốt hơn một chút. Tôi cũng muốn viết một cái gì đó tốt hơn một chút, nhưng mà chính là cái tên đạo diễn đó. Thôi bỏ đi, tôi không nói nữa. Tôi đi sửa kịch bản. Tôi đi sửa kịch bản đây. Thẩm phu nhân à, cô nói đúng lắm. Biên kịch à, đợi tôi với. Phu nhân à, tôi cảm thấy cô nói không sai đâu. Đạo diễn. Alo ông nội, dạo này sức khỏe của ông có tốt hơn không? Thanh Thanh, ngày mai là tiệc mừng thọ của bà nội cháu. Ông biết là bà ấy luôn có thành kiến với cháu, nhưng suy cho cùng thì chúng ta cũng là người một nhà. Ông nội cũng lâu rồi không được gặp cháu. Hy vọng Thanh Thanh cháu có thể dành thời gian về nhà ăn bữa cơm nhé. Ông nội vẫn luôn đối xử rất tốt với nguyên chủ. Đã chiếm thân xác của người ta rồi, vẫn nên chịu trách nhiệm với nó. Yên tâm đi, ông nội, cháu nhất định sẽ đến à. Khoảng thời gian này, con ngoan ngoãn một chút cho ba, dỗ cho ông nội vui vẻ. Nếu mà ông nội biết về chuyện 200 tỷ đó, thì không ai cứu nổi con đâu. Con biết rồi mà ba, công ty là của ba. Nói một là một mà, ông nội không quản được con, chỉ có ba mới có thể quản con thôi. Cũng đúng thôi. Chuyện của công ty đương nhiên là do ba quyết định. Vẫn là Ngọc Ngọc nhà chúng ta hiểu chuyện nhất. Cũng không biết tại sao ông nội lại mời cái đồ xui xẻo Lý Thanh đó về tham gia tiệc mừng thọ nữa. Nghĩ đến thôi đã thấy tức rồi. Là ai đang nói cháu gái của tôi là đồ xui xẻo vậy hả? Nói nó thì nói thôi. Ngọc Ngọc, lại đây, mau qua đây cho bà nội nhìn cái nào. Bà nội ơi, cái cô Lý Thanh đó sao còn chưa đến nữa vậy? Quan tâm cái đồ sao chổi đó làm gì? Đồ sao chổi không phải là nói đến là sẽ đến sao? Ông nội, bà nội, Lý Thanh, đừng nghe bà nội cháu nói nhảm. Đến đây.
Chỉ cần người được mừng thọ vui vẻ là tốt rồi. Bà đoán xem cháu đã chuẩn bị quà gì cho bà. Món quà mà cháu gái yêu quý chuẩn bị cho bà. Bà nội thích hết. Lý Thanh, cô đã chuẩn bị món quà gì cho tôi vậy? Hay là cứ xem món quà của cháu gái yêu quý của bà trước đi. Bà nội, cháu biết là bà thích hương kim nhang, nên cháu đặc biệt bái sư Tố Tâm. Cháu đã học hương đạo hơn 1 năm rồi. Sư phụ của cháu đã làm lại hương kim nhang từ các công thức làm hương cổ xưa. Hương thơm lâu không tan, nghe nói còn có công dụng làm đẹp da nữa. Ngọc Ngọc làm cho bà tấm hương này, như vậy thì bà có thể mang theo bên mình rồi. Má Trương à. Pocket Cine. Thơm thật đó nha. Bà vừa ngửi nó thôi thì đầu óc của bà đã tỉnh táo hơn rất nhiều rồi. Mọi người mau truyền cho mọi người ngửi thử đi. Mùi hương dễ chịu. Lý Ngọc vậy mà lại học từ thầy Tố Tâm. Đệ tử cuối cùng của thầy Tố Tâm, thảo nào có thể làm được hương kim nhang. Bà nội, hương cháu làm cho bà. Lý Thanh, đồ sao chổi cô. Đây là hương thơm cổ xưa mà đại sư Tố Tâm đã làm lại cho tôi. Trên đời chỉ có một cái thôi. Ngọc Ngọc đã tốn rất nhiều công sức mà cô lại làm hỏng của nó. Cô lấy cái gì để đền cho tôi đây? Ôi vợ à, bà tức giận như vậy làm gì? Miếng hương bài này lại mua thêm 1 miếng nữa là được rồi. Ông nội à, ông không biết gì cả. Sư phụ không hề để lại bất kỳ ghi chép nào cả. Miếng hương bài này sợ là đã không còn cái nào khác nữa. Bà nội ơi, bà đừng tức giận ảnh hưởng đến sức khỏe. Cháu tin là chị gái không phải cố ý tại bữa tiệc làm mọi người mất vui đâu ạ. Bà thấy là cô ta cố ý đó. Được rồi, tôi tin tưởng Thanh Thanh. Con bé không phải cố ý đâu. Miếng hương bài này tôi sẽ bồi thường thay con bé. Ông nội à, miếng hương bài này thật sự không phải do cháu làm vỡ mà. Quy trình sản xuất hương bài được tạo thành từ mùi hương, thêm vào bột dính, nước và các chất phụ gia khác. Sau khi trải qua lọc mài và thấm mùi hương, cuối cùng được phơi khô, tách khuôn và thành hình. Trải qua rất nhiều trình tự như vậy nên kết cấu rất cứng cáp, không dễ bị làm hỏng. Tôi lấy đâu ra sức lực lớn đến nỗi có thể dễ dàng làm vỡ nó như vậy chứ? Không tin thì mọi người có thể bẻ thử xem. Quả thực cái này bẻ tới bẻ lui cũng không gãy, chứ đừng nói là ngã. Con thì biết cái quái gì chứ? Con mới từ dưới quê lên thành phố được vài năm thôi. Con biết cái gì gọi là cổ hương sao? Tôi nghĩ lỡ như có ai đó đã cố ý làm hỏng, khiến hương bài có vết nứt từ trước đó rồi. Đê dài nghìn dặm cũng vỡ vì tổ kiến. Đến lúc đó nhẹ nhàng ngã một cái, nó sẽ vỡ vụn dọc theo những vết nứt đã bị giở trò trước đó. Nếu như tôi đoán không lầm thì bề mặt này có vết lõm, lại rất trơn và sạch sẽ, nhưng bên trong lại rất thô. Đó chính là do việc làm này mà tạo thành. Cô nói lời này là có ý gì? Ý cô là tôi cố tình làm hỏng hương của đại sư Tố Tâm sao? Hơn nữa, những gì cô nói là vô căn cứ. Đừng có ở đây mà tỏ ra nguy hiểm. Những gì tôi nói có căn cứ hay không? Cô có thể đi tìm các chuyên gia để kiểm tra thử. Tôi nghĩ ở nơi mọi người đều nhìn thấy, tôi không thể trong thời gian ngắn như vậy dùng vật sắc nhọn để cào xước hương bài, rồi sau đó lại đập vỡ nó. Hơn nữa mọi người cũng biết đấy, trước giờ tôi không ở Lý gia. Vậy nên cô nói đi, có phải cô cố tình gài bẫy hại tôi không? Bà nội, bà nhìn cô ta kìa, cô ta vừa ăn cướp vừa la làng còn đổ oan cho cháu nữa. Bà nội ơi, cô cút ra ngoài cho tôi. Thôi mà đủ rồi. Không phải chỉ là một miếng hương bài thôi sao? Mấy người có cần làm quá lên như vậy không hả? Bà nội, miếng hương bài này tốt nhất là nên đập vỡ đi. Lý Thanh, sao cô lại độc ác như vậy chứ? Lý Thanh, nếu như cô còn như thế nữa thì cô đừng hòng bước chân vào Lý gia nửa bước. Cháu vẫn chưa nói xong mà bà nội ơi. Ý của cháu là nếu như bà dùng miếng hương bài này rồi thì tiệc mừng thọ năm sau sợ rằng sẽ thành đám tang mất. Cô xui xẻo. Bà nó ơi, bà sao vậy? Lý Thanh, cho dù bà nội không thích cô cũng không thể ác độc mà trù ẻo bà nội chứ. Thanh, ông nội à, cháu chỉ nói sự thật mà thôi. Miếng hương mà Lý Ngọc mang về nó có vấn đề. Những nguyên liệu trong miếng cổ hương này, ví dụ như hoắc hương, đương quy, bạch chỉ, có rất nhiều điểm tương đồng với y học cổ truyền Trung Quốc. Nhưng trong quá trình phối hương,
Nếu như xuất hiện một vài sự xung đột của các nguyên liệu thì sẽ sản sinh ra một vài tác hại không lường trước. Tôi không muốn hại bà nội. Đây là công thức tạo hương của đại sư Tố Tâm mà, sao có thể có vấn đề được chứ? Hơn nữa, sao cô có thể vừa nhìn thôi thì biết ngay có vấn đề chứ? Bởi vì tôi đã sử dụng chỗ này và cả chỗ này nữa, trùng hợp là cô đều không có. Nhưng mà nếu như cô có thể chuẩn bị tất cả nguyên liệu trong công thức tạo hương này cho tôi thì tôi có thể làm lại nó ngay tại đây cho mọi người xem. Cái miếng hương này, những bước trước đã hoàn thành, còn thiếu một bước ủ hương nữa là hoàn thành bước cuối cùng rồi. Có hơi lâu đấy, nhưng mà mùi hương đã gần như y hệt rồi. Không tin mấy người ngửi thử đi. Hương quả thật rất thơm, giống y đúc. Còn về những bằng chứng khác thì tôi đã mời đến bên có quyền lực nhất. Cửu gia. Cửu gia đến rồi. Tố Tâm, nghệ nhân làm hương nổi tiếng. Cô ơi, em đừng gọi tôi là cô nữa. Cô là Tố Tâm sao? Đúng vậy, tôi ở tại đây. Trước tiên xin lỗi tất cả mọi người, do tôi dạy bảo đệ tử không nghiêm, suýt nữa thì gây chuyện lớn rồi. Miếng hương này quả thật có vấn đề. Hương này là do tôi tìm tòi nghiên cứu trong nhiều năm mới có thể có được công thức làm hương. Nhưng trong quá trình này, tôi cả ngày đồng hành với công thức làm hương này. Dần dần tôi phát hiện cơ thể mình không khỏe. Mấy ngày trước tôi mới có thể hồi phục lại được. Nhưng mà điều mà tôi tuyệt đối không ngờ tới là Lý Ngọc, cô ta đã lấy sản phẩm thí nghiệm bỏ đi của tôi đến đây tranh công. Lý Ngọc, cô thực sự hết thuốc chữa rồi. Lý Ngọc à, sao cháu lại dám trộn đồ chứ? Bà ơi, cháu chỉ muốn làm bà vui thôi, cháu không biết. Cô ơi, em, Lý Ngọc à, cô là người không ngay thẳng. Sau này, đừng đến chỗ tôi nữa. Cô ơi, em sai rồi, em. Cửu gia, tôi không có học trò nào như nó. Tôi rất hổ thẹn. Xin phép đi trước. Ông nội ơi, đây là viên thuốc bí truyền mà cháu tự tay làm, là món quà mừng thọ mà cháu tặng cho bà nội, có tác dụng rất tốt cho tim và cơ thể. Ở thời điểm quan trọng còn có thể cứu một mạng. Bởi vì có người muốn vu oan giá họa cho cháu, nên cháu sẽ ở trước mặt mọi người để mọi người chứng kiến một chút, tránh cho gây ra nhiều phiền phức. Đúng vậy, ông cụ Lý, chắc là ông vẫn chưa biết phải không? Vậy thì trên dưới Lý gia của ông đều đã giấu kín chuyện này với ông rồi. Cháu gái hiếu thảo của ông đã trộn 200 tỷ của tập đoàn để đầu tư. Kết quả là hoàn toàn trắng tay. Thật đúng là ba nào con nấy mà. Sự nghiệp mà ông xây dựng trong nhiều năm sắp bị người ta tiêu hết sạch rồi. Đồ bất hiếu. Con nói rõ cho ba biết, rốt cuộc thì chuyện gì đang xảy ra vậy? Ba à, chuyện này không thể trách con mà. Chuyện này tất cả là tại đứa con gái bất hiếu này. Lý Ngọc à, 200 tỷ này hết sạch hết rồi sao? Bà nó ơi, ông nội bà nội, tim của bà cháu trước giờ không khỏe, bây giờ phải làm sao đây? Bà nội, ông nội, để cháu. Pocket Cine. Bà ơi. Ông nội, sau này nếu có trường hợp khẩn cấp, chỉ cần uống một viên. Nếu như mọi người ở đây đều không chào đón tôi, vậy thì tôi đi trước nhé. Ông nội à, hai người chú ý giữ gìn sức khỏe. Thẩm Quốc Hưng, cảm ơn anh. Hôm nay còn đưa Tố Tâm đích thân qua đó, làm phiền anh phải chạy một chuyến. Nhưng mà thần thiếp không có gì để báo đáp. Chỉ có thể cái gì? Chỉ có thể làm trâu làm ngựa cả đời này để trả ơn cho anh thôi. Đừng làm phiền tôi. Anh có đau không? Đau là đúng rồi, tốt cho việc phục hồi. Hôm nay đến đây thôi,
Thẩm Quốc Hưng à, sao anh lại đối xử tốt với tôi vậy? Cô là vợ của tôi có trách nhiệm phải đối xử tốt với cô. Vậy sao anh lại đầu tư bộ phim về Vương Triều Đại Hạ chứ? Thẩm Quốc Hưng, anh đừng có giả vờ. Thẩm Quốc Hưng, Cửu gia, anh muốn hôn tôi sao? Còn sống thì cút ra cho tôi. Ai cho cô lên giường tôi? Nhưng mà hai chúng ta lần đầu gặp mặt, tôi đã trèo lên giường anh rồi mà. Vậy cô bây giờ với cô trước kia vẫn giống nhau sao? Được rồi, tôi còn có việc khác. Quả thực bận hơn cả tôi, một tổng giám đốc. Tôi không giống Cửu gia anh đây. Tôi vẫn đang trong giai đoạn khởi nghiệp. Đương nhiên sẽ có một ngày chăm chỉ mà thành công. Tôi đi trước đây. Tạm biệt. Trợ lý Châu. Dạ. Cậu đi xem giúp tôi. Gần đây rốt cuộc cô ấy đang làm gì? Lý Thanh, cô điên rồi à? Cô có suy nghĩ kỹ chưa? Cô vừa tiếp quản công ty đã muốn cắt đứt quan hệ với Lý Thị. Như vậy thì công ty làm ăn như thế nào? Thương trường như chiến trường. Cô quá nông cạn và ngây thơ. Chuyển đổi doanh nghiệp không phải là việc dễ dàng. Chính xác. Công ty này chính là tâm huyết của mẹ cô, Bạch phu nhân. Đừng để vì cô quá nóng vội mà phá hỏng tất cả. Các vị có mặt ở đây, mọi người đều là nhân viên kỳ cựu của công ty. Tôi rất cảm ơn các vị trước đây đã đóng góp cho công ty. Nhưng tôi phải nói rõ ngay từ đầu, 20 năm trước tập đoàn Bạch Vân nằm trong top 10 của thành phố. Bây giờ trong mắt người khác đã trở thành công ty con của tập đoàn Lý Thị. Những gì chúng ta tiếp quản đều là những dự án họ không cần tới nữa. Sổ sách thì càng lộn xộn hơn. Chúng ta đây đều là vì lợi ích chung của công ty. Chắc là hiểu đạo lý của có phúc cùng hưởng, có họa cùng chia. Còn tôi sẽ dùng hành động thực tế để chứng minh cho mọi người thấy tôi, Lý Thanh, trong tương lai sẽ dẫn dắt tập đoàn Bạch Vân đi tới vinh quang. Điều đầu tiên đó là cùng tập đoàn Lý Thị tham gia đấu thầu phát triển dự án đường biển. Đứng lại. Cô là ai? Cô có thể thông hành không? Tập đoàn Lý Thị không phải nơi ai cũng có thể vào được. Tôi cũng không ngờ hiện tại vòng vốn đang gặp vấn đề, tiền lương sắp không trả nổi, mà tập đoàn Lý Thị vẫn là nơi cao cấp mà tôi không thể vào đấy. Cô là ai vậy mà dám nói tập đoàn Lý Thị chúng tôi? Tôi sao? Chỉ là đánh giá khách quan về cái tên khốn đó thôi. Cô là Lý Thanh. Lý Thanh, cô dám nói chúng tôi như vậy sao? Cút đi, hỗn láo. Đánh chó cũng phải nhìn chủ. Tôi đây chính là đang đánh hai con chó các anh đấy. Cô xem, dự án này rốt cuộc cô làm như thế nào? Một con chó hoang bên đường còn làm tốt hơn cô. Giám đốc, tôi chẳng qua chỉ chỉnh sửa theo ý của anh thôi. Cô còn dám cãi lại? Ngày mai nếu làm không xong, mọi khoản tiền phạt vi phạm hợp đồng đều do cô chịu trách nhiệm. Cô cũng không cần đến làm nữa. Quản lý, đừng mà. Mẹ tôi còn phải dựa vào tôi, còn dựa vào tiền lương của tôi để đi khám bệnh. Xin anh, đừng sa thải tôi. Mức lương 2.000 một tháng. Vậy thà cô mua bảo hiểm, tìm xe tông sẽ có tiền nhanh hơn đấy. Mau nộp bản thảo đi. Tiểu Nguyệt.
Pocket Cinny. Tiểu Nguyệt, em làm gì vậy? Mau xuống đi, nghe lời chị. Chị Thanh Thanh, em xuống đây đi. Nói cho chị biết chuyện gì đã xảy ra. Xuống, mau xuống đi. Công ty gần đây kinh doanh không tốt. Những nhân viên như chúng em ngày nào cũng bị cấp trên mắng chửi. Mỗi ngày đều tăng ca đến 1-2 giờ. Thật ra là vì Lý Thị. Họ không muốn trả tiền bồi thường cho chúng em. Mọi người đều không chịu nổi, đều đã từ chức hết. Chị biết rồi. Xuống đây trước đi. Xuống đây đã. Con bé ngốc này, chị nói cho em biết, em vì cái loại công ty thiếu đạo đức này mà đặt cược chính mình. Chị xuống thay em trả thù, có được không? Em xuống đây trước đi. Ôi trời ơi, là ngọn gió nào mang cô Lý thổi tới đây vậy? Phòng trước đây của cô Lý đang được dùng làm nơi để đồ, dùng rất là thoải mái đấy. Hay là cô về trước đi, không có chỗ để tiếp đón cô. Tôi nhớ, cho dù tôi không phải đại tiểu thư của tập đoàn Lý Thị, tôi cũng vì công ty đã viết rất nhiều kế hoạch, lấy về không ít dự án lớn. Bây giờ tôi vẫn chưa nghỉ việc. Quản lý, anh nói những lời này bị người khác nghe thấy được, có lẽ sẽ thấy anh vô tình lắm đấy. Tập đoàn Lý Thị không có một đồng nào là cổ phần của cô. Ở đây giả vờ làm đại tiểu thư gì chứ? Vậy bây giờ tôi chính thức thông báo cho cô. Lý Thanh, cô bị sa thải, mau biến đi. Muốn tôi biến? Vậy trước tiên anh hãy ký quyết định sa thải này rồi hãy nói. Theo lý thuyết, anh phải bồi thường cho tôi gấp 3 lần, cộng thêm nữa bản vẽ thiết kế trước đây. Theo quyền tác giả, nó cũng phải là của tôi. Ôi, Lý Thanh nhà, bây giờ cô nghèo đến mức phải đến tập đoàn Lý Thị để xin ăn sao? Cô hỏi những nhân viên ở đây xem, ai có thể đòi 1 đồng nào từ Lý Thị hả? Tôi theo họ người đó. Người làm công phải có sự tự giác của người làm công. Anh cũng thật là con chó ngoan của Lý Tổng. Đừng quên, trong mắt Lý Tổng, anh cũng chỉ là một người làm công. Nói không chừng ngày nào đó anh sẽ bị cuốn gói cút đi đấy. Cô nói gì đấy? Chị Thanh Thanh, chị có sao không? Cái thể loại gì vậy chứ? Dám đổ lỗi cho Lý Thị. Cái thể loại gì vậy chứ? Dám đổ lỗi cho Lý Thị. Ai đang quay phim? Mau tắt đi, mọi người mau xem đi. Lý Thị đánh đập nhân viên bị lộ, lên top tìm kiếm rồi. Mấy người còn dám xem sao? Mau tắt đi. Giám đốc à, bây giờ mọi người trên khắp đất nước đều biết đến anh rồi. Mau nói xin chào với mọi người ở trong kênh trực tiếp đi này. Lý Thanh, Lý Thanh, con tiện nhân này. Bây giờ tôi chính thức nộp đơn kiện anh và Lý Thị. Các người bị nghi ngờ vi phạm luật lao động trong thời gian dài, xúc phạm đến nhân viên công ty. Nhân viên bị các anh ép buộc phải rời đi. Bây giờ đã cung cấp đủ bằng chứng, sẵn sàng liên hợp lại cùng nhau kiện tập đoàn Lý Thị mấy người. Tôi nghĩ nếu không có gì bất ngờ xảy ra, người kế tiếp bị tập đoàn Lý Thị đưa ra quyết định sa thải chính là giám đốc anh rồi. Có lẽ mọi người đều giống với tôi, thức khuya tăng ca để theo kịp tiến độ của dự án. Chị Thanh Thanh, chị nói đúng. Chúng tôi đã thức khuya để tăng ca mỗi ngày, còn phải chịu những lời mắng chửi của cấp trên. Đồng lương ít ỏi kiếm được cũng không nhận được. Chúng tôi không có đường lui, cho nên chúng tôi chỉ có thể bị công ty lợi dụng, bóc lột sức lao động. Hôm nay, nếu như không phải chị Thanh Thanh kéo tôi lại, thì tôi đã nhảy từ trên lầu của công ty Lý Thị xuống rồi. Nhưng mà điều này thì có ảnh hưởng gì đến Lý Thị đâu chứ? Ngày mai tìm vài người lao công đến dọn dẹp sạch sẽ, mọi người vẫn sẽ quay lại làm việc như thường. Vậy nên chúng ta không thể hành động bồng bột. Tôi sẽ cùng với những đồng nghiệp đã bị sa thải cùng nhau đối đầu với Lý Thị. Nếu như mọi người có bằng chứng, có thể liên hợp với tôi cùng nhau chống lại Lý Thị. Tập đoàn Bạch Vân bây giờ do tôi chính thức tiếp quản. Hiện tại bộ phận kế hoạch đang cần rất nhiều nhân tài. Nếu mọi người không chê thì có thể gửi cho tôi một phần hồ sơ. Tôi là một người sếp, cũng là một cựu nhân viên, sẽ đảm bảo cho mọi người có cuộc sống ổn định. Tiểu Nguyệt, tôi có bằng chứng vẫn luôn giữ ở đây. Chị Thanh Thanh, bên phía tập đoàn của chị còn đang trống vị trí nào không? Lý Thanh, cô đúng là xảo quyệt.
Cửu gia, anh đoán đúng rồi. Sau khi điều tra tôi phát hiện, mấy năm nay, ba Lý và Lý Ngọc liên tục biển thủ công quỹ. Số tiền đã lên tới 50 tỷ rồi. Còn Bạch Vân, chính vì sự tham lam vô độ của hai người này mới mắc một khoản nợ khổng lồ. Công ty Bạch Vân nhìn bề ngoài là một doanh nghiệp nổi tiếng, thành công, nhưng trên thực tế thì luôn bị ba con Lý gia hút máu suốt thời gian qua. Khoản nợ cao ngất trời này là Lý gia gây ra. Nếu như Lý Thanh tiếp quản tập đoàn Bạch Vân, nợ nần sẽ lại đè nặng lên vai cô ấy. Lý Thanh không có lý do gì để giúp họ trả nợ cả. Cửu gia à, anh sắp xếp đi ạ. Lý tổng à, cô đã nghe nói chưa? Vụ bê bối của Lý Thị đang gây xôn xao dư luận. Hiện nay rất nhiều công ty đều đã chấm dứt hợp đồng hợp tác với Lý Thị. May là đã đến chỗ Lý tổng làm việc. Nếu không thì khi Lý Thị gặp phải khủng hoảng, tôi chắc chắn sẽ bị sa thải. Loại công ty được quản lý bởi những người vô đạo đức như vậy, xảy ra chuyện chỉ là vấn đề thời gian thôi. Không ổn rồi Lý tổng. Thẩm Thị đột nhiên hủy hợp tác với chúng ta. Thẩm Thị sao? Thẩm Thị của Thẩm Quốc Hưng sao? Cửu gia sao? Lý tổng à, chúng ta đã đắc tội với Pocket Cine. một nhân vật lớn như Cửu gia từ khi nào vậy? Nhưng mà kế hoạch này chúng ta đã rất cố gắng mới làm ra được mà. Cửu gia à, tôi sẽ đi gặp anh ấy. Tổng giám đốc Lư, tôi thật sự không hiểu. Dự án trước đó đang tiến triển thuận lợi, mà bên ông lại bất ngờ tuyên bố chấm dứt. Lý tổng à, đây hoàn toàn là lỗi của chúng tôi. Tập đoàn Bạch Vân quả thực vẫn còn nhỏ bé. Vẫn hy vọng tổng giám đốc Lưu ông cho lời khuyên ạ. Hãy cho chúng tôi biết rốt cuộc là sai sót ở bước nào. Dù sao đi nữa, dự án này Thẩm Thị đã quyết định dừng lại. Chúng tôi cũng sẽ dựa theo các quy định liên quan trong hợp đồng, đền bù thiệt hại như đã thỏa thuận. Ông biết là vấn đề ở đây không phải là tiền bồi thường. Lý tiểu thư à, tôi đây rất ngưỡng mộ năng lực cá nhân của cô. Nhưng mà có phải gần đây cô đã đắc tội với ai rồi không? Tôi cũng rất khó xử đó. Thẩm Quốc Hưng. Thẩm Quốc Hưng sao? Sao anh ấy lại làm như vậy chứ? Giám đốc Lưu à, hay là ông hãy cùng với tôi đi tìm anh ấy nói chuyện thử đi. Lý tổng à. Cửu gia không phải người mà Lý tiểu thư muốn gặp là có thể gặp đâu. Thậm chí cô cũng không thể lên tầng cao nhất. Hay là cứ quay về đi. Sao cô lại có thể lên tầng cao nhất của tập đoàn Thẩm Thị vậy? Người có quyền này còn không đếm nổi một bàn tay đó. Tổng giám đốc Lưu à, đây là ai vậy? Ông đưa cái thể loại gì lên tầng cao nhất vậy hả? Lỡ như làm phiền đến Cửu gia thì sao đây? Không phải, tôi muốn gặp Thẩm Quốc Hưng. Ngày nào cũng có rất nhiều người đến đây muốn gặp Cửu gia. Lấy số rồi thì phải xếp hàng. Chắc phải đợi đến 3 năm sau mới đến lượt cô đó. Thư ký của Cửu gia chính là kiểu người này sao? Sao lại có thể thiếu tôn trọng người khác đến vậy? Bảo vệ đâu rồi? Đuổi con đàn bà điên này khỏi đây cho tôi. Ở đây hét toáng lên làm gì thế? Phu nhân, sao cô lại đến đây? Phu nhân sao? Tôi phải ra ngoài một chuyến, giúp tôi liên hệ với tài xế. Được. Sao cô lại đến đây? Cửu gia à, thật sự xin lỗi. Thư ký của anh nói tôi muốn gặp anh thì phải xếp hàng đến tận 3 năm sau. Vậy thì 3 năm sau tôi sẽ quay lại. Để tôi xem ai dám cản cô ấy. Buông tay. Còn không mau đi. Thư ký, đến cả phu nhân mà cũng không nhận ra. Ngày mai không cần đến làm việc nữa.
Thanh. Cửu gia, xin anh hãy tự trọng. Hôm nay tôi đến đây là vì muốn hỏi, tại sao hợp đồng của Bạch Vân và Thẩm Thị lại đột ngột bị chấm dứt? Dù sao thì đây cũng là tâm huyết của công ty mà. Tôi đang muốn đi tìm cô đây. Thế này đi, tôi sẽ cho cô một công ty quy mô lớn hơn, có triển vọng tốt hơn. Tập đoàn Bạch Vân. Bỏ mặc nó đi. Cửu gia à, anh tự cao tự đại quá rồi đó. Nói một câu chấm dứt dự án là chấm dứt ngay. Tập đoàn cũng bảo tôi bỏ là bỏ sao? Anh có biết Tập đoàn Bạch Vân là một tay mẹ tôi gây dựng lên. Tôi đã lên kế hoạch cho việc thừa kế rất lâu rồi. Chỉ một câu của anh mà muốn tôi từ bỏ sao? Cô tự xem đi. Tôi biết sổ sách công ty vẫn luôn có vấn đề. Anh vì giúp tôi điều tra cái này nên mới muốn đình chỉ dự án. Lý Thị vẫn luôn dùng tập đoàn Bạch Vân lấp lỗ hổng của tập đoàn Lý Thị. Tôi không muốn cô cực khổ vất vả là để giúp bọn họ trả nợ. Với cả năng lực và kiến thức của cô không nên bị giới hạn ở đó. Nhưng tập đoàn Bạch Vân đối với tôi mà nói, ý nghĩa của nó lớn hơn giá trị vốn có của nó. Anh không nên quyết định thay cho tôi. Vậy tôi chính thức xin lỗi cô. Cô còn muốn bồi thường thêm cái gì không? Tôi muốn Bạch Vân và Lý Thị cùng đấu thầu dự án phát triển đường biển. Phu nhân, nghe nói cô đã tới công ty Hải Lộ. Thẩm Thị và họ cũng có một số hợp tác. Có cần bảo bọn họ cử người đến đón cô không? Không cần đâu, tôi muốn tự đi dạo. Pocket Cine. Alo, phu nhân. Cửu gia, thế này. Cứ để cô ấy chơi đi. Lý Thanh, sao con lại ở đây? Này, ba đang nói chuyện với con đó, con không nghe thấy sao? Ba hỏi con tại sao lại ở đây. Lý tổng, tôi đã từ chức ở tập đoàn Lý Thị rồi. Vậy tôi đi đâu? Không cần phải báo cáo cho ông. Cái đứa vô ơn này. Ba nuôi dạy con lớn như vậy là để cho con phản bội Lý Thị sao? Ba, đừng lãng phí thời gian với chị ấy nữa. Chúng ta còn có việc quan trọng. Nói đúng lắm. Hãy đợi đấy. Sau này sẽ xử lý con. Ba. Tại sao chị lại từ phòng họp của công ty Hải Lộ ra? Hôm nay không phải là thời gian để các bên thảo luận dự án với công ty Hải Lộ sao? Quan điểm của tôi và các người cũng giống nhau. Được rồi, đến lượt các người rồi đó. Chỉ là không biết Đường Đường là công ty Lý Thị. Bây giờ bàn dự án cũng phải cần đích thân chủ tịch đến bàn. Làm ăn tệ đến mức như vậy sao? Đồ bất hiếu, tôi. Đừng, chúng ta đang ở Hải Lộ. Ba vào trước đi. Con đi thăm dò tình hình của chị ấy. Pocket Cine. Sao rồi em gái? Gần đây ở tập đoàn Lý Thị như thế nào?
Cô còn dám nhắc. Đồ tiện nhân. Nếu không phải tại cô, tôi cần đến đây chắc. Hai ba con cô ở tập đoàn Bạch Vân để lại cho tôi một đống nợ, đáng đời bị tôi dạy dỗ. Không ngờ tới đúng không Lý Thanh? Tài sản mà cô đã liều mạng để lấy lại, nói thẳng ra, vẫn là đổi chỗ khác để làm công cho tôi. Vậy hả? Con tiện nhân này, cô làm gì vậy? Không thấy sao? Tôi đang đánh cô đấy. Chị, em biết chị không thích em và ba, nhưng em rất không muốn. Có phải cô đang nghĩ bây giờ cô chỉ cần khóc, sau đó giả vờ bị thương, người của tập đoàn Hải Lộ sẽ đuổi tôi ra ngoài? Được thôi, tôi cho cô toại nguyện. Tay của tôi, tay tôi gãy rồi. Tay của tôi, tay của tôi, tay của tôi, tay con gãy rồi ba. Lý Ngọc, tay của con. Cái đồ sao chổi, cô dám làm Lý Ngọc bị thương. Hôm nay tôi sẽ dạy dỗ cô đúng theo gia quy. Đừng trách chị ấy không cố ý đâu. Tôi nói cho cô biết, nếu tay của Lý Ngọc không khỏi, tôi sẽ chặt tay của cô. Người chị này cũng thật ác độc, làm gãy tay của em gái giữa ban ngày ban mặt, còn có thể ngang ngược đến mức này. Có chuyện gì vậy? Lý Thanh làm gãy tay của em mình, thật là độc ác. Cửu gia bên đó có người bạn quan trọng đến tham gia đấu thầu dự án lần này. Giám đốc Lưu phụ trách dự án công ty Hải Lộ, mong giám đốc Lưu giúp đỡ cho. Bảo Cửu gia cứ yên tâm nhé. Chỉ là không biết người bạn này, Cửu gia có tiện tiết lộ thân phận không? Là một cô gái trẻ. Tôi biết rồi. Tập đoàn Hải Lộ có đội ngũ y tế chuyên nghiệp. Hai cô chờ một chút, tôi bảo bọn họ đến đây. Ba, con bị thương chỉ là chuyện nhỏ. Nếu điều đó ảnh hưởng đến ấn tượng của công ty Hải Lộ đối với chúng ta, vậy thì đồ đàn bà độc ác. Cô Pocket y chang Cinny. mẹ của cô. Bác sĩ, mau cứu con gái tôi. Tay con gái tôi bị gãy rồi. Người phụ nữ này thật độc ác, không một chút cảm thấy tội lỗi nào cả. Hải Lộ của chúng ta làm sao có thể hợp tác với người như vậy chứ? Bác sĩ, có nghiêm trọng lắm không? Tay không bị gãy. Làm sao có thể như vậy? Con gái tôi đau đến thế này mà. Làm sao có thể không gãy chứ? Không gãy là không gãy. Nếu ông không tin, có thể đến bệnh viện kiểm tra. Làm sao có thể không bị gãy chứ? Nhưng thật sự là rất đau. Xương của cô Lý không bị sao cả, cổ tay cũng không có vết bầm. Về lý do tại sao nó đau, vẫn nên hỏi lại cô Lý đi. Nhưng mà chị thật sự đã vặn gãy tay con. Thậm chí ngoài tay ra, chị ấy còn tát con 2 bạt tay. Cô Lý, trước khi nói dối có thể nhìn vào gương không? Cô nói cô Lý Thanh đánh cô. Vậy xem trên mặt cô có dấu tay nào không? Mặt tôi. Người của Lý gia đều nói là Lý Thanh ác độc. Sao hôm nay vừa nhìn, cái người làm hại người khác rồi giả vờ là nạn nhân, ngược lại là Lý Ngọc nhỉ? Lý Thanh đáng thương. Quả nhiên đàn ông đã có tình nhân, con gái của vợ cả sẽ rơi vào cảnh không nhà. Người độc ác như vậy mà Hải Lộ vẫn muốn hợp tác, không sợ sẽ bị người ta đâm sau lưng sao? Hôm nay mời các vị đến đây là để bàn bạc hợp đồng, không phải để một số người gây rắc rối. Xem ra không có thành ý hợp tác, đành thôi vậy. Không phải đâu, chúng tôi thật lòng đến đây bàn chuyện hợp đồng. Cầu xin các anh cho tôi thêm một cơ hội nữa đi. Tôi biết là ba và em gái chắc chắn là đã hiểu lầm gì đó. Họ đã chuẩn bị rất lâu rồi, không cần vì tôi mà làm ảnh hưởng đến hiệu quả công việc. Đây chính là con gái của vợ cả, hiểu chuyện đến đau lòng.
Không biết là những chuyện như thế này ở Lý gia đã xảy ra bao nhiêu lần rồi nữa. Được rồi, mấy người chuẩn bị kỹ càng bản kế hoạch của hạng mục hải lộ một chút đi. Ba à. Lý Thanh, cô đang âm mưu cái quái gì trong đầu vậy? Kế hoạch cuối cùng cho dự án công trình hải lộ sẽ bắt đầu ngay bây giờ. Đây là toàn bộ bản về thiết kế cho dự án xây dựng khu vực uốn lượn của tập đoàn Lý Thị và tập đoàn Hải Lộ ở bên hướng Đông Nam. Chúng tôi lên kế hoạch xây dựng các công trình ven biển. Vì sao bản kế hoạch này lại trùng lặp quá nhiều với kế hoạch của chúng ta vậy? Trên đời này có nhiều chuyện tình cờ như vậy sao? Lý Tổng à, chúng ta phải làm sao đây? Trên đây là toàn bộ các phương án thiết kế của chúng tôi. Được đó, mỗi khía cạnh đều rất chi tiết và toàn diện. Cô Lý đúng là tuổi trẻ tài cao đó. Lý Tổng à, ông có đứa con gái như vậy, tập đoàn Lý Thị có người kế thừa rồi. Nói quá rồi, nói quá rồi. Thế hệ trẻ vẫn phải học hỏi nhiều hơn từ thế hệ trước. Cũng không biết là sau này có cơ hội này nữa hay không. Khiêm tốn rồi, người tiếp theo, tập đoàn Bạch Vân. Còn chờ gì nữa, mau bắt đầu đi, đừng làm chậm trễ thời gian của mọi người chứ. Lý tiểu thư, nếu như còn không bắt đầu nữa, sẽ coi như cô đã rút lui khỏi cuộc đua này đó. Tôi có thể từ bỏ tư cách ứng cử này. Nhưng trước khi tôi từ bỏ tư cách tranh giành hạng mục này, tôi vẫn hy vọng mọi người hãy cùng xem bản thiết kế của chúng tôi nhé. Cái này chắc là có đến 80% trùng khớp rồi. Loại cạnh tranh không lành mạnh này sao có thể xảy ra ở tập đoàn Hải Lộ được chứ? Lý Thanh, bà nuôi con lớn thế này rồi. Là để con sao chép bản thiết kế của công ty sao? Ra đây để làm trò cười à? Ba ơi, ba đừng tức giận mà. Lý Thanh trước đây làm việc ở Lý Thị, giống ý tưởng cũng là điều bình thường mà. Lý tiểu thư, mời cô về cho. Sau này Hải Lộ cũng sẽ không hợp tác với Bạch Vân lần nào nữa. Tập đoàn Bạch Vân bị hủy bỏ tư cách cạnh tranh. Lý Tổng, sau này hợp tác vui vẻ nhé. Hợp tác vui vẻ? Chúng ta không thể vì một số người nào đó làm ảnh hưởng đến tâm trạng hợp tác của chúng ta được. Lý Tổng, chuyện này phải làm sao đây? Cái này, ba thực sự không muốn xác nhận lại lần nữa sao? Sao con còn chưa đi nữa? Điều 53. Nếu bên B xảy ra tranh chấp về quyền sở hữu và có hành vi sao chép, tiết lộ thông tin, ảnh hưởng đến uy tín và tiến độ dự án của bên A, bạn sẽ phải trả những khoản bồi thường thiệt hại cao ngất trời. Lý Thanh, cô lại đang làm cái quái gì vậy? Tôi đã chờ giây phút này từ lâu rồi. Người đâu? Đuổi nó ra ngoài. Người của tôi chắc là đã từ tập đoàn Lý Thị quay lại rồi. Anh ấy sẽ mang theo một món đồ không thuộc tài sản của công ty. Trên bàn của Lý Ngọc khi tôi còn làm việc ở Lý Thị, đó là quyển sổ phác thảo của tôi và mang đến đây. Em gái, em không có khả năng làm bản thiết kế nhưng mà lại có không ít mưu đồ. Nói là vứt hết đồ của tôi đi, nhưng lại lén giấu đi món đồ quý báu của tôi. Cô đừng có ngậm máu phun người. Đó là quyển sổ thiết kế của tôi. Đó là lý do tại sao cô đã bí mật lấy nó ra và xem lại toàn bộ cả đêm trước ngày tranh dự án, để tránh ngày hôm sau lên sân khấu làm trò hề. Lý Ngọc, không phải cô nói bản thiết kế này đều là do cô làm sao? Cô phải chịu trách nhiệm pháp lý đó. Em gái, mọi người đều đang cho em một cơ hội để tự mình chứng minh sự trong sạch đó. Sao vậy? Muốn tôi giúp cô không? Cô Pocket Ba à, Cine. máu ba đã hút từ tập đoàn Bạch Vân. Con sẽ khiến cho ba nôn ra từng chút một. Phu nhân ơi, cô muốn đi đâu vậy? Hay là tôi đưa cô đi nhé? Thôi không cần đâu. Phu nhân ơi, mấy ngày nay Cửu gia không chọc cô tức giận mà cô bỏ đi như thế này, vậy thì Cửu gia sẽ lấy mạng tôi thật đó. Buổi phát sóng trực tiếp trước đây của tôi không phải đã bùng nổ rồi sao? Bây giờ đoàn làm phim mời tôi đến tham gia chương trình giải trí đó. Tôi cũng thấy rất thú vị nên mới đi. Trời ơi, cậu mau tránh ra. Tôi phải đi rồi. Phu nhân ơi. Phu nhân đâu? Tôi muốn dùng bữa trưa cùng với cô ấy. Hay là để tôi làm phu nhân của anh đi. Không phải tôi đã nói cậu tôi muốn gì rồi sao? Tôi đã nói là muốn nước ấm. Là nước ấm đó. Nước lạnh như vậy
sẽ làm hỏng cổ họng của tôi. Cậu có thể bồi thường nổi không? Tôi xin lỗi tiểu thư. Bây giờ tôi sẽ đi mua lại một ly khác ạ. Tiểu Trương này, đó là ai vậy? Là một cô minh tinh mới nổi. Giờ cô không có việc gì thì tốt nhất đừng có chọc vào cô ta. Vì cái tính cách đó của cô ta sao? Không chỉ vì tính khí của cô ta đâu, mà còn bởi vì cô ta họ Thẩm nữa. Thẩm sao? Đại tiểu thư Thẩm gia theo đuổi sự nghiệp diễn xuất sao? Lý tiểu thư à, đợi một lát nữa cô cùng nhóm với Thẩm Thi Thi, cô ta sẽ tiến hành giám định các cổ vật tại hiện trường. Cô ta là chuyên gia, cô hãy phối hợp với cô ta một chút nhé. Đây không phải là nhắc Tào Tháo, thì Tào Tháo sẽ đến sau. Này cô, tôi đang nói chuyện với cô đó, cô không nghe thấy sao? Tôi cứ tưởng mọi người đều biết chữ hết rồi chứ. Lý Thanh, mặc dù cô đã leo lên được giường của anh Quốc Hưng, nhưng căn bản là không ai thừa nhận thân phận của cô cả. Cô đừng nghĩ đến việc xuất hiện trước công chúng trong chương trình để thu hút sự chú ý của anh Quốc Hưng nữa. Xin hỏi, cô là ai vậy nhỉ? Thẩm Quốc Hưng căn bản không hề nhắc gì đến cô với tôi cả. Tiểu thư à, buổi trực tiếp sắp bắt đầu rồi. Lý Thanh, chúng ta cùng chờ xem. Món đồ cổ cuối cùng lần này là của một trong những nhà sưu tập tư nhân trẻ nhất trong giới nghệ thuật cổ. Chủ tịch của tập đoàn Thẩm Thị, anh Thẩm Quốc Hưng. Sao ở đâu cũng có anh ấy hết vậy? Hiện vật này là một bảo vật của hoàng tộc. Người ta nói rằng nó được hoàng đế nhà Hạ tặng vì thiếp thất yêu quý của mình. Một bộ trang sức và đồ trang điểm. Người ngày nay thật sự biết nói lung tung. Một thứ tầm thường như thế này mà cũng không ngại nói là báu vật hoàng tộc nữa chứ. Tiếp theo xin mời chuyên gia và khách mời giải thích cho mọi người câu chuyện đằng sau của di vật. Anh Quốc Hưng quả nhiên có con mắt tinh tường. Nhìn hoa văn được chạm khắc sống động như thật, mà nó còn được bảo quản rất tốt, hoàn toàn không có dấu vết đã bị sử dụng qua. Ôi, sao cái này bị hỏng rồi? Nhớ khi còn nhỏ, anh Quốc Hưng thường đưa tôi đến buổi đấu giá chơi. Mua nhiều đồ quá rồi, có chút không nhớ rõ nữa. Anh Quốc Hưng đem nó lên chương trình, có lẽ là muốn làm tôi ngạc nhiên. Cô Lý, dù là những người hoàn toàn không biết gì về lịch sử, có lẽ cũng nhận ra rằng những món đồ này có giá trị không nhỏ. Đúng vậy. Tốt lắm. Cô là người ngoài ngành, không hiểu, tôi cũng không trách cô. Ý tôi nói là chất lượng của món hàng giả này cũng khá tốt đấy. Cô có ý gì? Vương cung đại hạ, quả thật có món bảo vật như vậy, không sai. Nhưng món này, họa tiết hoa văn trên bề mặt đã lỗi thời từ lâu rồi, Pocket Cine. không phù hợp với thẩm mỹ hoàng gia thời đó. Ý cô là đường chủ tịch của Thẩm Thị lấy đồ giả lên chương trình sao? Cửu gia, phu nhân trong chương trình nói đồ anh tặng là hàng giả. Rất tốt. Ý cô là gì? Nói chuyện thì phải có trách nhiệm đấy. Cô có tầm nhìn hạn hẹp, chắc là chưa thấy đồ tốt bao giờ. Đồ anh Quốc Hưng tặng cho tôi làm sao có thể là hàng giả chứ? Cô ấy là ai? Anh quên rồi sao? Cô ấy là người em họ ở xa của anh. Khi còn nhỏ hay đến nhà anh, nhất định bắt anh phải chơi với cô ấy. Anh thấy phiền quá, mắng cô ấy khóc luôn đấy. Cô Thẩm, có thể cô đã hiểu lầm ý tôi rồi. Ý tôi là chiếc hộp trang điểm này là hàng giả, nhưng tôi không nói. Anh Thẩm gửi món bảo vật tới là hàng giả. Lấy cái tay bẩn thỉu của cô ra. Đồ quý giá như vậy là thứ cô có thể chạm vào sao? Chắc là anh Thẩm đã đùa với mọi người thôi. Đây mới là bảo vật thật sự. Họa tiết hoa dây quấn, một đôi trâm cài tóc với phụ kiện đung đưa. Hộp trang điểm này chỉ là hàng giả mà thôi. Phu nhân thật thông minh. Thanh Thanh, chị cũng thật là lợi hại. Là kịch bản đạo diễn đưa cho sao? Đạo diễn này có thể cho Thẩm gia đại tiểu thư bị mất mặt như vậy sao? Có lý. Cô ấy trở thành chủ đề nóng nhất trên mạng rồi, luôn bắt nạt mọi người trong đoàn phim. Tôi cũng sắp chịu không nổi rồi. Cút đi. Cút hết đi. Cút hết cho tôi đi. Cô Thẩm, tôi cũng không biết chuyện gì đang xảy ra. Anh ấy không có nói cho tôi biết. Có thể là anh Quốc Hưng muốn làm tôi ngạc nhiên. Bây giờ, lập tức đuổi Lý Thanh ra khỏi nhóm đạo diễn. Cô Thẩm, hiện tại lượt tìm kiếm sắp bùng nổ rồi. Bây giờ mà đuổi cô ấy, mọi người đều sẽ biết chuyện gì xảy ra đấy. Vô dụng. Một đám vô dụng. Hết thuốc chữa. Lý Thanh, tôi tự có cách làm cô bị đuổi khỏi chương trình.
Không sao chứ? Không sao. Cảm ơn anh. Tôi là Trần Hạo. Gần đây bận quá, vẫn chưa thể chính thức làm quen với cô. Cảm ơn anh. Tôi là Lý Thanh. Anh Hạo, xin lỗi nhé. Em không nhìn thấy. Không sao, tôi còn phải quay phim nên đi trước đây. Được. Cô lại làm trò gì nữa đây? Cô thật dữ quá đi. Chưa nổi tiếng đã bắt đầu tỏ ra kiêu ngạo rồi. Kỳ lạ. Mình đâu có gọi đồ ăn. Xin chào, đồ ăn để sai phòng rồi, tôi để lại ở cửa nhé. Này, cô Lý. Ồ, có lẽ là để sai rồi. Cảm ơn. Không có gì. Thật kỳ lạ. Ôi, thật ngại quá, cô không sao chứ? Không sao đâu, chỉ là một ly cà phê thôi. Cô Thẩm bảo tôi đi mua cà phê, vừa hay dư một ly nữa. Cô cầm lấy uống đi, không cần đâu, cô cầm lấy. Cô Thẩm gọi tôi đi trước đây. Chị Thanh Thanh, cà phê của chị đây. Cảm ơn. Này, cà phê này, sao có vị lạ thế? Ly cà phê vừa rồi bị đổ. Trợ lý của Thẩm Thi Thi cho tôi ly cà phê này. Chẳng lẽ ly cà phê này có vấn đề? Thẩm Thi Thi. Đúng vậy. Đợi một chút. Cô Lý, cô chính là người trong lòng của anh ấy. Tôi nói bắt đầu thì bắt đầu. Được thôi, đạo diễn, nào bắt đầu. Này, cô Lý, cô bị sao thế? Làm cái gì vậy? Thanh Thanh, mau gọi điện. Bọn ngốc các người. Lý Thanh, để rồi xem. Thanh Thanh. Thanh Thanh. Cuối cùng em cũng tỉnh rồi. Tôi bị sao vậy? Em đã ngất đi. Có lẽ do đi quay chương trình nên mệt quá đấy. Không mệt. Thẩm Thi Thi, chắc chắn là ly cà phê đó có vấn đề. Hay là thôi đừng đi nữa. Không được. Chỉ còn lại vài cảnh nữa thôi. Hơn nữa tôi còn phải tìm Thẩm. Không tốt rồi, có chuyện rồi. Anh xem. Cửu gia. Chuyện gì vậy? Đây là lý do mà em nhất định phải tham gia ghi hình sao? Anh lại nổi điên cái gì vậy? Lý Thanh có cử chỉ thân mật với trai trẻ Trần Hạo tại trường quay. Làm sao tôi có thể làm những chuyện này? Mới đi ra ngoài có mấy ngày đã tìm được tình yêu đích thực rồi. Tôi và Trần Hạo đó tổng cộng nói không được mấy câu. Sao anh lại vu khống tôi? Phu nhân Thẩm và chàng trai trẻ trước mặt công chúng lôi kéo. Đây là những gì tôi tận mắt nhìn thấy. Tôi không có. Vẫn còn chưa ly hôn đã gấp gáp tìm người mới rồi sao? Anh chỉ tin tấm ảnh, nhất quyết không tin tôi phải không? Vốn dĩ chúng ta chỉ là kết hôn theo thỏa thuận. Tôi thích làm gì thì làm. Anh không thể quản tôi. Cửu gia. Cửu gia. Lý Thanh, chỉ cần ra khỏi cánh cửa này thì đừng quay về đây nữa. Không về thì không về. Phu nhân ơi. Cửu gia. Cái tin tức này nổi lên đột ngột như vậy, chắc chắn có sự hiểu lầm gì đó. Cô ấy tài giỏi như vậy, làm sao có thể là hiểu lầm chứ? Mời vào. Anh Trần, anh đã xem chủ đề tìm kiếm chưa? Lý tiểu thư à, cô không phải là người của showbiz này nên có thể không biết rõ. Trong ngành, loại tin đồn vô căn cứ này nhiều vô số kể. Nếu như cô để ý đến từng cái một thì cô sẽ vô cùng mệt mỏi đó. Nhưng mà tôi cứ để ý đó thì sao? Sao có thể để ý quá nhiều chó con như vậy chứ? Không trả lời chính là cách giải quyết tốt nhất. Nếu tôi nói đây là bút tích của Thẩm Thi Thi thì sao? Vậy thì anh Trần à, anh đã chịu khổ vì cô ta một cách vô ích rồi. Anh Trần, giúp một việc có thể hay không?
Cửu gia, hay là tôi đi điều tra thử nhé. Cút. Thẩm tiểu thư à, cô có biết không? Hiện tại ở khu vực xung quanh phim trường đã bị người hâm mộ của Trần Hạo vây đến mức nước cũng không thể chảy qua được. Bọn họ đều tức điên lên rồi. Trứng thối đã chuẩn bị sẵn sàng cả rồi. Chỉ chờ Lý Thanh xuất hiện là sẽ ném vào cô ta. Lý Thanh cái con đàn bà vừa không biết xấu hổ, vừa không biết giữ đạo làm vợ này. Tìm mấy tay săn ảnh, chụp vài tấm hình là cô ta đã mắc câu rồi. Chỉ bằng thủ đoạn này mà cô ta cũng muốn gia nhập giới giải trí sao? Chỉ có Thẩm tiểu thư mới có thể xứng đôi với Cửu gia thôi. Anh Quốc Hưng. Anh Quốc Hưng ơi. Thanh Thanh. Anh Quốc Hưng. Anh Quốc Hưng ơi. Sao lại là cô? Ai cho cô vào đây? Cút. Lý Thanh, tôi sẽ khiến cho cô biến mất mãi mãi. Dám làm ảnh hưởng danh tiếng Trần Hạo, còn dám tham gia chương trình tạp kỹ sao? Cô chán sống lắm rồi. Mau mau quỳ xuống xin lỗi đi. Ở đây toàn là camera giám sát. Mấy người vì Trần Hạo mà làm những chuyện bất hợp pháp, không muốn vào tù thì tránh ra. Ai vi phạm pháp luật chứ? Chúng tôi chỉ muốn dạy cho cô một bài học thôi. Mấy người đàn ông to xác các anh. Thích Trần Hạo sao? Thích Trần Hạo. Trần Hạo thì sao chứ? Chúng tôi chính là người hâm mộ của Trần Hạo. Đừng nói nhảm với cô ta nữa. Chúng ta lên. Sao anh lại đến đây? Tình cờ đi qua thôi. Lý tiểu thư, là cô báo công an phải không? Đúng. Mấy người hâm mộ này có ý muốn tấn công tôi. Quá trình cụ thể toàn bộ đều được camera giám sát ven đường ghi lại. Cô báo công an khi nào vậy? Giả vờ vô hại, chờ người sập bẫy. Đây là cái bẫy do cô bày sẵn sao? Cảm ơn anh nhé. Mấy người hâm mộ này đều là trẻ vị thành niên không hiểu chuyện, nhưng mà họ vừa nói có một người gọi là chị Trân xúi giục bọn họ làm. Hy vọng trở về anh có thể điều tra nghiêm ngặt về họ. Đây là việc tôi nên làm mà. Cửu gia, tôi cần đi đến chỗ quay chương trình gấp. Anh có thể cho tôi đi nhờ xe được không? Cửu gia, cảm ơn anh đã đưa tôi đến đây. Tôi đi trước nhé. Không có gì khác muốn nói sao? Không phải là anh không muốn nghe tôi giải thích hay sao? Cô, tối hôm nay tất cả mọi chuyện đều sẽ kết thúc. Lý Thanh, sao cô lại đến đây? Tôi không ở đây. Vậy thì Thẩm tiểu thư nghĩ tôi nên ở đâu đây? Tôi chỉ là không ngờ tới cô bị dân mạng mắng như vậy mà còn có thể mặc giày đến đây đó. Vậy sao? Tôi còn tưởng là Thẩm tiểu thư đây đã làm chuyện gì đó rồi chứ. Cô đang nói gì vậy? Tôi nghe không hiểu. Sao anh ta lại đến đây vậy? Không ngờ anh ta vậy mà lại đến đây. Anh Quốc Hưng, sao anh lại đến đây? Sao anh lại đến đây vậy? Tôi đến xem thử. Kịch hay mà cô nói? Lại gặp nhau rồi. Lý tiểu thư, chỗ tôi có một tin xấu đây. Có muốn nghe một chút hay không? Lý Thanh, đây chính là kịch hay mà cô nói sao? Đừng vội mà, kịch hay sắp bắt đầu rồi. Lý Thanh cái con đàn bà vừa không biết xấu hổ, vừa không biết giữ đạo làm vợ này. Tìm mấy tay săn ảnh, chụp vài tấm hình là cô ta đã mắc câu rồi. Chỉ bằng thủ đoạn này mà cô ta cũng muốn gia nhập giới giải trí sao? Chỉ có Thẩm tiểu thư mới có thể xứng đôi với Cửu gia thôi. Cậu nhẹ nhàng chút đi, cậu làm tôi đau đó. Thẩm tiểu thư, Pocket Cine. thủ đoạn này của tôi có giống với cách cô đã làm không? Lý Thanh, con đàn bà thúi. Vẫn còn chưa kết thúc sao? Lý tiểu thư à, sao cô còn đánh người nữa? Bà Trần à, bà bị nghi ngờ xúi giục người chưa thành niên phạm tội.
Mời bà đi với chúng tôi một chuyến. Dừng tay. Tôi xem ai dám động vào bà ấy. Thẩm tiểu thư, cứu tôi với. Thẩm tiểu thư, bằng chứng rõ ràng. Bà có muốn nói gì nữa hay không? Là cô ta không vừa mắt Lý Thanh. Bảo tôi kêu một vài người hâm mộ dạy cho Lý Thanh một bài học để hả giận. Tôi có bằng chứng của cô ta. Bà đang nói nhảm cái gì vậy hả? Dừng tay. Cửu gia, anh cứu tôi với. Không phải là cô ta đang cố tình làm mất mặt anh trước mọi người sao? Bắt nạt Lý Thanh vợ của tôi. Đó mới chính là đang làm mất mặt tôi đó. Đi. Thả tôi ra. Vợ ơi, không ly hôn nữa có được không? Xem tâm trạng thế nào đã. Lý tổng, thuốc của chúng ta sau khi đưa ra thị trường gây ra chấn động lớn trong ngành. Chỉ mới vài ngày, định giá của công ty đã tăng lên mấy chục lần. Không ngờ sẽ có một ngày, y học cổ truyền Trung Quốc lại có thể gây áp lực thị phần của thuốc Tây. Đây đều là công lao của Lý tổng. Được rồi. Phòng nghiên cứu và phát triển sản phẩm sắp thành công trong việc nghiên cứu và phát triển loại thuốc mới. Mọi người hãy chuẩn bị cho nhiệm vụ của mình. Hãy chuẩn bị cho việc ra mắt sản phẩm mới. Tan học. Chị ơi, mua hoa đi. Nếu em không bán hết, ba em sẽ đánh em đấy. Được. Lý tổng, đừng giả vờ nữa. Gần đây, công việc kinh doanh của Lý tổng khá tốt đấy. Kiếm được nhiều tiền lắm nhỉ? Những người dân bình thường như chúng tôi, nhìn thôi cũng muốn có một phần. Nói đi. Công thức thuốc của tập đoàn Bạch Vân rốt cuộc là gì? Người bình thường đưa công thức cho anh rồi. Anh xem có thể hiểu sao? Im miệng. Mau chóng giao ra đi. Những tên bắt cóc bình thường chỉ muốn có tiền, nhưng không phải theo cách này. Nói đi. Ai bảo các anh làm? Cô cũng khá là thông minh đấy. Biết hậu quả của việc không nói không? Pocket Cine. Anh, lại đây. Tôi chỉ nói với anh thôi. Đại ca, một người phụ nữ mềm yếu thì có khả năng làm gì chứ? Mùi gì vậy? Cô làm cái gì vậy hả? Bạch Vân, nghiên cứu và phát triển của dược phẩm. Nói đi. Ai cử các anh tới? Hoa thị. Dược phẩm. Đại ca, sao anh nói ra rồi? Là thuốc làm nói ra sự thật. Nếu như cô cũng đã biết rồi, vậy tôi sẽ diệt khẩu cô. Tôi xem ai dám đụng vào cô ấy. Cửu gia, đụng vào người của tôi, không muốn sống nữa sao? Còn không mau cút đi. Đợi đã. Đụng vào người của tôi, không phải trả giá sao? Cửu gia, tôi muốn cái chân đó. Cảm ơn cửu gia tha mạng. Cửu gia, anh vẫn như mọi khi. Anh hùng cứu mỹ nhân, vẫn còn tâm trạng đùa giỡn sao? Sao rồi? Sao thế? Chóng mặt hả? Thanh Thanh, Thanh Thanh. Nước. Chậm Pocket thôi. Cine.
Cô ngất xỉu làm tôi sợ quá đi mất. Tôi đã giấu thuốc độc trong răng. Xem như xử được 1.000 kẻ thù thì mình cũng ảnh hưởng 800. Có tác dụng phụ không? Cửu gia, xem ra anh đã bị dọa đến sợ quá rồi. Cảm ơn anh đã chăm sóc cho tôi. Họ chỉ đang bắt nạt cô vì cô còn chưa có cơ sở vững vàng. Nếu cô nhất định phải tự mình làm, từ nay tập đoàn Thẩm Thị sẽ đứng ra chứng thực cho cô. Tôi xem còn ai dám dùng thủ đoạn này với cô. Cửu gia, anh đối xử với tôi như vậy, tôi không biết phải báo đáp ra sao. Cô là người phụ nữ của tôi. Việc này là bổn phận và trách nhiệm của tôi đối với cô. Chẳng lẽ chúng ta không phải là mối quan hệ giữa bác sĩ và bệnh nhân sao? Vậy cô có muốn đi kiểm tra kết quả điều trị của mình ngay bây giờ không? Nếu cậu không có việc chính đáng thì ngày mai không cần phải đi làm việc nữa. Cửu gia, không hay rồi. Đơn thuốc của phu nhân bị lộ ra rồi. Bây giờ trên mạng có khắp nơi. Lý Ngọc đó, cô ta nói phu nhân chúng ta ăn cắp bí mật của công ty. Cổ phiếu của tập đoàn Bạch Vân giảm mạnh. Tôi thật sự không biết trong đầu cô ấy có thể nghĩ ra cách gì tốt mà tôi có thể để tâm tới. Phu nhân, đơn thuốc của cô bị lộ rồi. Tôi không biết trong tay Lý gia sao lại còn có một bản. Họ chỉ còn mấy trò xảo quyệt này thôi. Hẹn gặp anh ở buổi họp báo. Công thức bí mật của Bạch Vân đã bị lộ, cô nghĩ sao? Bà cô từng nói cô và tập đoàn Lý Thị vẫn luôn duy trì liên hệ mật thiết. Có thật sự là vậy không? Cổ phiếu của tập đoàn Bạch Vân liên tục giảm. Cô có gì muốn nói không? Lý Thanh, xem kìa, đại diện của dược phẩm Hoa Thị đã đến rồi. Cô đó, mau chóng nhường chỗ này lại đi. Pocket Cine. Chị à, không lẽ chị đến một mình sao? Làm sao? Bị báo giá làm mất tinh thần rồi sao? Cô đó, mau quay về chỗ cô nên ngồi đi. Cái ghế ở cửa ra vào đấy. Thẩm Minh Khánh, bây giờ cậu đã tìm được chỗ dựa mới rồi thì cáo mượn oai hùng sao? Thật mất mặt Thẩm gia mà. Đây là đại diện Hoa Thị sao? Xin chào, chúng ta không phải lần đầu gặp mặt. Cái chân bị gãy của tên bắt cóc đã nhận được rồi chứ? Lý Thanh, cô đừng có mà đắc ý. Lát nữa sẽ có chuyện hay cho cô xem. À đúng rồi, tôi quên nói. Vì để làm rõ sự thật cho mọi người, tôi đã đặc biệt xin phép để phát sóng trực tiếp toàn bộ quá trình. Chỉ là không biết hôm nay cuối cùng ai sẽ thân bại danh liệt. 1 tháng trước, tập đoàn Bạch Vân dưới quyền sở hữu của Lý Thanh, thuốc do công ty phát hành, được hợp tác nghiên cứu và phát triển giữa dược phẩm Hoa Thị và tập đoàn Lý Thị. Bằng sáng chế thuốc A được nộp đơn xin cấp, được tổ chức chuyên môn đánh giá là có độ tương đồng cao. Lý tổng, cô có gì muốn nói không? Điều trị bệnh tim mạch, thuốc đặc hiệu An Tâm Khang cho các triệu chứng như đau thắt ngực và các triệu chứng khác. Đúng thật là tập đoàn Bạch Vân chúng tôi độc lập nghiên cứu và phát triển. Thuốc bằng sáng chế A3487 đã qua kiểm định với An Tâm Khang của tập đoàn Bạch Vân. Về việc phối trộn nguyên liệu và quy trình sản xuất, quả thực có nhiều điểm tương đồng. Các đồng nghiệp đều biết, phát triển các loại thuốc mới sẽ cần đến toàn bộ nhân lực của công ty, cả tài nguyên vật chất và tài chính. Có thể mất đến vài chục năm cũng là điều bình thường. Lý Thanh, cô còn trẻ như vậy, công ty vừa mới chuyển đổi gần đây, làm sao có thể trong vài tháng đạt được kết quả của hàng trăm người nỗ lực cả đời làm việc? Chị à, tôi biết là chị muốn tự mình mở công ty, nhưng mà chị cũng không thể trộn đồ của tập đoàn Hoa Thị chứ. Quá trình nghiên cứu và phát triển thuốc phức tạp như vậy,
Làm sao mà cái công ty nhỏ bé này của chị có thể hoàn thành nó một cách độc lập được chứ các vị? Tôi có thể cung cấp tất cả các bản ghi hình của camera giám sát về Lý Thanh trong những năm làm việc tại tập đoàn Lý Thị. Và cả bằng sáng chế thuốc sớm hơn, đơn xin cấp bằng sáng chế của An Tâm Khang nữa. Các vị à, bằng sáng chế số A 3487, thời gian nộp đơn là đầu tháng 5. Còn thời gian nộp đơn xin cấp bằng sáng chế của An Tâm Khang là đầu tháng 6. Lý Thanh, cô còn gì muốn nói nữa không? Pocket Cine. Công thức trong tay của bọn họ quả thực là công thức của An Tâm Khang. Tôi quả thực cũng từng đảm nhiệm chức vụ ở Lý Thị. Lý Thanh, hôm nay, nếu như cô không ở trước ống kính, dập đầu xin lỗi những nhân viên nghiên cứu mà cô đã ăn cắp ý tưởng, thì tất cả mọi người ở đây sẽ không tha thứ cho cô đâu. Lý Thanh, cô có xứng đáng với những người đã dành cả đời để nghiên cứu về thuốc không? Công ty xấu xa chỉ có thể làm ra những liều thuốc độc cho mọi người uống thôi. Lý Ngọc à, cô và mấy người bạn của cô đúng là chó khó bỏ tật gặm xương mà. Lý Thanh, bỏ cái dáng vẻ đồ nhà quê chửi bóng chửi gió kia của cô đi. Đây là buổi họp báo. Tôi làm chứng. Lý Tổng không bao giờ để người khác tham gia nghiên cứu và phát triển. Lần nào lấy ra cũng là hàng đã hoàn thiện. Không hề có ai tham gia vào quá trình nghiên cứu phát triển. Đây chính là phẩm chất làm người của Lý Thanh đó. Ngay cả nhân viên của cô ta cũng chủ động chạy ra đây để làm chứng đó. Lý Tổng à, chúng tôi có lý do hợp lý để nghi ngờ rằng cô đã đánh cắp kết quả nghiên cứu thuốc của công ty chúng tôi. Sau cuộc họp báo, tôi sẽ kiện cô. Được rồi, mấy người nói xong chưa? Đến lượt tôi nói rồi. Nếu như công thức mới đã bị lan truyền khắp nơi, thì tôi cũng không ngại cho mọi người xem thêm vài cái nữa. Mấy thứ này là những bản thảo thử nghiệm pha chế thuốc trước đây của tôi. Những ghi chép nghiên cứu của mấy người e rằng chỉ là đang đẩy mạnh công thức cuối cùng thôi. Và thu được những bản ghi chép thí nghiệm bị sai lệch. Tuy nhiên, đây không phải là yếu tố quan trọng nhất. Lý Thanh, chú ý lời nói của cô đó. Có biết vì sao lời nói dối của mấy người lại giống như bong bóng không? Thế là vỡ nát rồi. Công thức của An Tâm Khang bắt nguồn từ cuốn sách cổ này. Và cuốn sách cổ này là của mẹ ruột tôi, được truyền lại từ ông bà tổ tiên. Cha dượng đã chiếm đoạt bất hợp pháp tài sản của mẹ tôi trong hơn 20 năm qua. Và cuốn sách cổ này cũng được cất giữ trong két sắt ở Thụy Sĩ suốt 20 năm qua. Lý Ngọc à, nghiên cứu của cô là do tổ tiên của tôi báo mộng về cho cô sao? Vậy thì cô có mơ thấy mẹ tôi đang tìm cách lấy mạng cô hay không? Cô, không phải mấy người đã nói là chắc chắn sẽ không có sai sót nào? Câm miệng. Mấy người vẫn còn dám hợp tác với loại người này sao? Không sợ là mấy người sẽ là hoa thị tiếp theo hay sao? Đây là đơn kiện của tôi. Bây giờ đến lượt mấy người rồi. Lý tiểu thư, sau khi kết thúc họp báo, cổ phiếu tập đoàn Hoa Thị liên tục bị rớt giá. Cô nghĩ gì về điều này? Cô thực sự không chấp nhận lời hòa giải ngoài tòa án và muốn tống người thân của mình vào tù sao? Sau khi công thức bị rò rỉ, cô sẽ làm gì? Tôi muốn tuyên bố một tin tức. Tôi muốn công khai toàn bộ công thức gốc trong sách cổ. Hy vọng những người tri thức trong xã hội sẽ cùng tôi khôi phục lại công thức để mang lại lợi ích cho cộng đồng. Đồng thời, tôi sẽ trích 50% lợi nhuận của công ty trong tương lai để quyên góp toàn bộ cho các tổ chức phúc lợi xã hội. Cô Lý có tầm nhìn rộng lớn, thật đáng ngưỡng mộ. Doanh nhân trẻ giỏi nhất không ai khác chính là cô Lý. Khi nào có thể có nhiều người giống cô Lý hơn đây? Cửu gia. Thanh Thanh, sao vậy? Cởi ra đi. Bây giờ đã đến lúc kiểm tra kết quả rồi. Chẳng lẽ chúng ta không phải mối quan hệ bác sĩ bệnh nhân chân thành, trong sáng sao?
Thế nào? Cô có hài lòng với kết quả điều trị của mình không? Cũng không tệ đó. Chuyên tâm khám cho tôi chút đi. Bây giờ anh tự cởi hay là để tôi cởi đây? Hổ không gầm nên coi tôi như mèo bệnh sao? Cửu gia à, bây giờ anh có cảm thấy cơ thể của mình rã rời hay không? Có chút yếu ớt. Gần đây có một chút. Cô lại làm chuyện kỳ quặc gì nữa rồi? Tác dụng của thuốc lần này hình như có hơi mạnh quá rồi. Lần sau tôi sẽ giảm liều lượng cho anh một chút. Cô nói gì cơ? Tim có chút đau đó. Đây cũng là tác dụng phụ sao? Cái này. Pocket Cửu City. gia à, Cửu gia, có đỡ hơn chút nào không? Có chuyện gì vậy? Cô lại làm gì nữa rồi? Không lẽ do cái viên hồi xuân đơn đó phát huy tác dụng sao? Chuyện này. Lý Thanh ơi là Lý Thanh. Cô đúng là Phan Kim Liên bỏ thuốc để che giấu ý định xấu mà. Phan Kim Liên cái gì chứ? Tôi là Đại Hạ. Bây giờ anh đã có thể đi xa như vậy rồi. Không hổ là cô vợ thần y của anh. Không chỉ chữa khỏi chân cho anh, mà còn tẩm bổ cho thận của anh nữa. Đó là tất nhiên. Anh cũng không xem thử em là ai. Em chính là thần y đại nhân đó. Có phải em không nỡ đánh mất danh hiệu Thẩm phu nhân không? Anh cũng không có nói khi chân khỏi hẳn rồi sẽ ly hôn với em mà. Chỉ có anh biết nói thôi à. Cửu gia. Phu nhân, cô ấy có việc phải đi trước. Cô ấy đi đâu rồi? Cô ấy đi xem những phát hiện mới nhất của những ngôi mộ được khai quật trước đây. Chuẩn bị xe, đưa tôi qua đó. Chủ nhân của lăng mộ bí ẩn xuất hiện do động đất ở Hải Thành đã được xác định là vị hoàng đế bí ẩn nhất của vương triều Đại Hạ, Võ Đế. Và điều khiến mọi người bất ngờ nhất là bên cạnh Võ Đế còn có một cô gái bí ẩn được chôn cùng. Lý tiểu thư, cô không thể vào được, tránh ra. Tôi có giấy phép. Tại sao lại không thể vào chứ? Pocket City. Xin mời Lý tiểu thư về cho. Ở đó có con gì kìa? Đang định gọi cô luôn đây, mau đến xem. Căn cứ vào những ghi chép trong mộ, cặp ngọc bội song ngư này có khả năng giao tiếp với đất trời. Nhìn đi, tôi đã nói là trong y đúc mà. Miếng ngọc bội này cũng coi như là bảo vật quốc gia rồi. Giao tiếp với đất trời sao? Đây không phải chỉ là một miếng ngọc bội bình thường thôi sao? Miếng ngọc bội song ngư xinh đẹp thế này mà ngài muốn tặng cho ta sao? Người thích thì cứ lấy đi. Lời ta nói,
còn có thể là giả được sao? Nếu không thì chúng ta ghép chúng lại thử xem nhé. Chuyện này, đây là bảo vật quốc gia đó. Không ổn đâu, không sao. Thanh Thanh, theo anh về nhà, có được không? Em không muốn. Thẩm Quốc Hưng, rốt cuộc thì anh đang giấu em cái quái gì vậy? Thanh Thanh, cuộc sống hiện tại không phải đang rất tốt sao? Tập đoàn ngày càng phát triển mạnh mẽ, những người em không thích cũng đã bị xử lý rồi. Nhưng mà em cũng có quyền được biết sự thật mà. Em không thể nào bị anh giấu giếm cả đời như vậy được. Em có dự cảm việc hai chúng ta quen biết nhau chắc chắn không phải là sự trùng hợp. Cửu gia, cho dù anh có quyền thế đến mức nào thì em cũng nhất định sẽ điều tra ra sự thật. Em muốn xuống xe. Nếu anh còn không mở cửa nữa thì em sẽ nhảy xuống xe đó. Bác Tài, đi đến viện khảo cổ học. Lý Thanh, tôi muốn cô phải đền mạng. Đây không phải là Lý đại tiểu thư sao? Sao bây giờ lại suy bại thành bộ dạng như thế này rồi? Sao tập đoàn Lý Thị lại không đưa tiền để bảo lãnh cô ra ngoài đi nhỉ? Mấy cô không xem tin tức sao? Tập đoàn Lý Thị đã bị phá sản và được Thẩm gia mua lại rồi. Bây giờ Lý tổng bị chọc tức đến mức phải nhập viện. Nghe nói trước cửa phòng bệnh còn có một đám con hoang cãi nhau ồn ào đòi chia gia sản đó. Thả tôi ra. Còn không mau tỉnh dậy. Cô muốn làm gì? Cô đang thắc mắc là làm sao mà tôi ra ngoài được chứ gì? Nếu muốn trách thì trách cô đã động đến miếng bánh của quá nhiều người rồi đi. Tôi được bảo lãnh ra ngoài rồi. Bọn họ thả tôi ra ngoài chỉ vì một mục đích, đó là mượn tay của tôi trừ khử cái con khốn chướng mắt cô đó. Toan rồi. Thuốc bột tự vệ của mình đâu rồi? Chắc cô đang tìm thứ này nhỉ? Chút thủ đoạn này của cô tôi còn chưa rõ sao? Tôi đã dọn sạch sẽ lúc lục soát cô rồi. Tôi hận không thể lấy mạng cô ngay bây giờ. Cô đã lấy đi hết những thứ thuộc về tôi. Những thứ đó đáng lẽ phải thuộc về tôi. Là cô đã ép tôi trở thành bộ dạng như bây giờ. Bây giờ không còn gì cả. Nếu như là trước đây cô quỳ xuống cầu xin tôi thì tôi còn có thể tha cho cô một mạng. Nhưng mà bây giờ, chị ơi đừng sợ. Em gái sẽ đích thân tiễn chị trên đường xuống Hoàng Tuyền. Lý Thanh, tôi muốn cô chôn cùng với tôi. Thanh Thanh, Thanh Thanh, Thanh Thanh ơi, cẩn thận, đi bán muối hết cho tôi. Muốn đi sao? Ba ơi, con là con trai của ba mà. Cái đồ con trai bất hiếu, chọc ai không chọc, lại đi chọc Cửu gia. Ba cũng không bảo vệ mày được. Mau cút đi, tao sẽ coi như chưa từng sinh ra đứa con nào như mày. Ba ơi, đừng mà ba ơi, con thực sự biết sai rồi mà. Con thực sự biết sai rồi. Mau cút đi cho ba. Ba ơi. Con đàn bà thúi cô hại tôi thảm rồi. Anh là một thằng ngu. Nếu không phải vì anh là người của Thẩm gia thì đến đánh giày cho tôi cũng không xứng. Giờ cô quay về xem thử. Ở Lý gia không còn thứ gì thuộc về cô cả. Anh cũng về nhà hỏi thử xem anh có còn xứng mang họ Thẩm không. Hôm nay đừng ai mơ có thể đi khỏi đây. Ai cũng đừng hòng đi được.
Quốc Hưng, Quốc Hưng ơi, Quốc Hưng, cố gắng một chút, cố thêm chút nữa. Tiểu Thanh, Thẩm Quốc Hưng, anh, rốt cuộc anh là ai? Thẩm Quốc Hưng, anh, rốt cuộc anh là ai? Đồ ngốc. Không phải là em đã có đáp án rồi sao? Cửu gia, anh vừa vặn xem kịp tập cuối rồi. Tập cuối gì cơ? Chính là cái bộ phim về cẩu hoàng đế và vị thần y đã lui về sống ẩn nơi núi rừng đó. Tiểu Thanh, em vẫn chưa bỏ đi sao? Tất nhiên là em không đi rồi. Hơn nữa năng lực của thần y em đây lợi hại vô cùng luôn. Anh nhìn đi, anh vẫn còn sống này. Nhưng mà Cửu gia ơi, đầu óc anh lại làm sao thế?